Cấm chọn game 1. Một đội thắng 12-4, một đội thắng 14-2. Uầy, như vậy là dẫn trước 2 trận thắng lên cơ à? Bây giờ mà để mà quật lại được cái top 1 đầu bảng của HANH Online bây giờ không dễ. Bây giờ cứ cho là những cái trận mà gặp nhau trực tiếp thế này mà Gen Z có win đi chăng nữa thì vẫn phải chờ HANH Online xảy ra ở những cặp trận khác. Mà trong Big Four bây giờ thì chắc là chỉ có Gen Z với cả Team One là có thể quật được HANH Online mà thôi. Giờ em mới biết là anh like ở cái app lác lòi này. Anh có hợp đồng mà em. Bình thường thì anh hay like ở bên yêu từ bé, bên YouTube, hay like cờ ở bên đấy, hay chill chill với mọi người ở bên đấy. Nhưng mà đợt này thì có cái job làm cùng với online nên là tôi làm ở bên này, và tôi cũng cảm ơn lời góp ý của bạn Long Bia, và tôi cũng không hề phủ nhận điều đấy. Cái nền tảng này nó vẫn chưa được nuột. Với những cái trận cầu đinh, với những cái ngày mà có Team One đánh mà lượng người xem, lượng người truy cập nhiều thì cái server của nó vẫn không tải được. Nó bị lag, bị sập khá nhiều. Cái đấy tôi không phủ nhận. Nhưng hy vọng là theo thời gian thì cái nền tảng nó sẽ phát triển hơn để cho anh em mình sẽ có những cái trận đấu được xem một cách nó ổn thỏa. Biết mà, cái hôm team 1 đấy tôi cũng ngồi xem. Tôi cũng ngồi xem bởi vì tôi không bình luận cặp T1, cái cặp BO3 mà ở trước cái cặp BO5 đúng không? Cặp team 1 BO3 mà đánh lạc lòi ra đấy. À đâu, cái hôm đấy là chung kết nhánh thắng. Chung kết nhánh thắng Team One đánh thắng 3-1 với cả DK đúng không? Rồi. Hôm đấy tôi cũng ngồi xem để chờ đến cặp của mình bình luận mà tôi cũng thấy lạc lòi ra mà bị sập mấy lần, mà bị sập 2 lần liền. Đúng rồi. Team One DK BO5 mà thắng 3-1 đấy đúng không? Xong rồi cái trận thứ tư là lật kèo đánh nhau ở cái hang con rồng hóa kỹ đấy đúng không? Hai giao tranh ở hang rồng hóa kỹ lật kèo và thắng luôn, mà trên cái thế mà nguyên cả một trận bị dẫn tiền đấy gì tôi có ngồi tôi xem mà. Sao anh không các trận đó làm em phải qua sang Sốp để xem Sốp để xem thì lịch. Nó là do lịch kia mà. Đấy, nên là anh cũng nhiều cái anh không control được cái đấy. Chứ những cái trận cầu đinh đấy thì anh cũng muốn làm lắm chứ có phải là không đâu. Nhưng mà tiếc rằng là nó lại hơi A little bit of a different mindset, you could say, for HLE as far as what has been flavor of the month. There'd been so many Ash Seraphine lanes locked in. Tức là anh làm việc phụ thuộc vào lịch mà người ta phân công. Chứ còn cái trận mà Team One thì ai mà chẳng muốn làm. Hôm nay anh cũng hơi bất ngờ, nhưng mà khi mà nghĩ kỹ lại thì anh thấy là bên online họ cũng có cái ý của họ. Tức là hôm nay có 2 cặp trận, một cặp BO5 và một cặp BO3, đúng không? Hôm sau nữa, tức là hôm tới, tức là hôm qua ấy, là có một cặp BO5 ở chung kết nhánh thua. Mà anh lại làm một cặp BO5 chung kết nhánh thua là một cặp BO5 rồi. Mà cái ngày hôm trước lại làm thêm một cặp BO5 nữa thì chắc là bên online nghĩ rằng là cái lịch làm việc như vậy là hơi nặng. Nên là họ cố để cho anh làm cặp BO3 của ngày hôm trước, để hôm sau làm cặp BO5 thì cái lịch làm việc nó sẽ nhẹ đi. Chắc là như vậy. Một khi mà nó bị văng là văng hết, chứ có đâu nó có cái hệ thống nó lag, nó đâu có ưu tiên là văng cái ông người xem thường trước rồi văng cái ông mốt sau đâu, không có chuyện đấy. Văng là văng, nó không có chia chức năng gì cả. Thế đấy. Rồi bây giờ quay lại với cấm chọn đi. Ở trong game đấu đầu tiên này thì cái power pick đang nằm ở bên Gen Z thì lại hướng đến chọn cặp ma. Cặp ma Jin. Cặp ma Jin là chuẩn kèo rồi. Bên này thì là Caitlyn và Bạt. Caitlyn và Bạt thì nếu mà không cấm Wukong thì tôi đang dự là Gen Z trận này sẽ làm một cái combo, một là Wukong Annie, còn không thì sẽ là V Annie, cũng sẽ là những cái lựa chọn tốt trong cái phần rừng còn lại của Gen Z bây giờ. Còn 2 con rừng đấy là trông có vẻ sáng nhất. Muốn đánh cái gì đó đường trên đến cái mức mà phải cấm cả sinh viên. Có vẻ như khu vực đường trên của HANH Online trận này cảm giác như là muốn đánh cờ Sante hoặc là Sion gì đấy. Những cái mẫu tướng đù đù ở bên trên và khá là sợ những cái chất tướng sinh viên như là con V này. Cam đây ạ. Vâng, nhầm. Đến cái phần cấm chọn là mình phải đẩy cam lên trên, tôi quên mất, sorry người anh em.
in recent times. Obviously, picking a Scion into a Gnar isn't the most fun. Yeah, I think the Gnar is not great for this comp, but I think they realized Pick what Gnar you were chưa kể talking chọn about. rừng They just sau didn't want à? to deal with it. The Vayne was banned, but there's still a few other top ranged options, like the Tristana that was covered. They could play TF Camille. Thế này thì chọn rừng cuối thì đúng là chỉ có 3 con tướng sáng nhất thôi. Vi, Pantheon và Wukong. Vi, Pantheon hoặc Wukong. Timo thì chắc là không. Mặc dù thì cái chất tướng Timo cũng có thể là có những cái sự đi nhẹ được cái con Na ở giai đoạn đi đường. Nhưng mà con Timo này đánh gần như chẳng có teamfight mẹ gì cả. Tự mình tự chơi, phá game là chính. Timo thì chắc không được lựa chọn là cái chắc rồi. Nhưng mà nếu để cho GK cầm con Aurora này thì tôi nghĩ là một cái kịch bản khá là tươi dành cho Han Wildlife. Tôi thích cái cách đấy, thấy không? Sion được trên, cấm về rất lộ, nhìn phát là biết luôn. Gray không tin. Không tin là Gray lắm. Cái bài của Gen Z bây giờ thì đang có khả năng mở giao tranh đến từ con Na rồi. Nếu mà tự dưng thêm con Gray vào, thêm một con đấu sĩ theo kiểu tay cũng không quá dài nữa ở trong vai trò đi rừng thì con Gray bây giờ nó chỉ được đúng một cái lợi thế duy nhất thôi. Là cảm giác đấy là một vị tướng đi rừng dọn rừng rất là nhàn và tốc độ đi rừng nhanh. Nên chắc chắn là sẽ không thể là Gray ở trong hoàn cảnh này được. I mean, you could have still gone Skarner, but it feels like it makes a lot more sense to have a little bit more follow-up damage onto any type of engage the Anakin setup. The Narbar will be very technical. Và thay vào đấy là Fury. Một con đi rừng mang thiên hướng sát thủ, băng trụ tốt. Phối hợp đánh nhỏ nhỏ với cả team khá là ok, đặc biệt là những tình huống băng trụ. Break through him with the Gnar. The Gnar is actually so good at helping augment the damage and actually cut through that Scion's health bar in front of back team fight. You can use với tình hình diễn ra dần gần đây thì tôi đang khá tin về một cái viễn cảnh nó không được đẹp lắm cho Han Wildlife Esports ở khu vực đường dưới. Caitlyn đi với Bat. Cái bản chất của con Bat được chọn ở trong một cái đội hình tại meta bây giờ thì nó sẽ thường là sẽ bỏ đường và ram đi rất là sớm. Lợi thế với tốc độ di chuyển, cần phải di chuyển nhiều để nhặt mid và cố gắng sử dụng cái bộ chiêu thức linh hoạt của mình để đi ram để kiếm lợi thế ở các khu vực đường khác. Nhưng chính vì cái điều đấy nó sẽ khiến cho con Caitlyn của Umayusi rất là khó vận hành. Caitlyn tay dài ở đường cố gắng farm hòa thôi, không dễ một chút xíu nào cả. Khi mà bên kia là GIM cùng với cả Kapma, khả năng Harat cũng rất là ok, hiệu ứng không chế cứng nhiều. Rồi lại dừng lại một con sát thủ như con Naafiri nữa thì tôi tin rằng là các bạn cái ván này các bạn nhìn thấy Gen Z nó sẽ quậy đục nước cái nửa cánh dưới của bên phía Han Wildlife Esports. Nó lại cam bot cho mà xem, bọn Gen Z trận này cam bot chắc con mẹ luôn. Và nếu được dự đoán nha, tôi lại dự đoán tiếp này. Con Naafiri này sẽ khởi đầu ở nửa cánh dưới. Có thể di chuyển tại thời điểm bây giờ lên nửa cánh trên để cắm mắt thôi. Sau đó thì nhiều khả năng là ăn bãi sói xong rồi làm quả 3 vòng rừng xong rồi ganh bot luôn. Wow. Đấy là những gì mà tôi đang nghĩ. Nhưng vị trí đứng hiện tại của Naafiri bây giờ thì có vẻ như là không. Rồi, như vậy thì chúng ta hãy cùng suy luận ngược trở lại một chút xíu thì tại sao lại như vậy? Thì đây sẽ là một vòng rừng khép kín của Naafiri. Nếu mà khởi đầu như thế này thì được lợi ở điểm nào? Làm trọn vẹn 3 vòng rừng ở bên trên, xuống ăn 3 vòng rừng ở bên dưới và với lợi thế chất tướng thì để xem là khả năng đẩy đường của Ruler và Duro sẽ nhỉnh hơn hay không. Về mặt lý thuyết là phải đẩy đường nhỉnh đây, phải giữ được cái nhịp đẩy đường này lên cấp độ 2 trước, đàn áp trước, làm mềm trước để mở ra một cái cơ hội cho Naafiri đánh xuống nửa cánh dưới. Lúc đó sẽ có 2 trường hợp xảy ra. Một, nếu như mà Gumayusi và D-Line bị làm mềm ở mức độ gọi là ngon, làm đủ mềm thì sẽ là một pha băng trụ. Còn không đánh được cái kiểu này, bét nhất thì cái cua dưới sẽ thuộc về con Naafiri của Canyon. Đường dưới đẩy hơn mà. Rồi ở khu vực đường giữa Annie cũng đang giữ một cái mạch đẩy. Đây là động thái đang cố gắng giúp cho rừng để có được trọn vẹn 2 cua. Đây sẽ là một thế đánh lợi cua dành cho bên phía của Canyon nha. À về vị trí cũ à? Đúng rồi. Ok, xin lỗi các con vợ nha. Đây. Keep them as pets. Like just enjoy it in your memes and in your media and in like your Facebook feed that one time when you log in to check the red dot. Nhìn vị trí di chuyển thì có vẻ như là tốc độ đi rừng của hai bên gần như là same. Javan nhỉnh hơn một chút xíu nhưng không đáng kể. 6 bãi đầu sẽ được ăn với tốc độ là bằng nhau. Nhưng câu chuyện sau đấy là cái con cua thôi. Alright, the bottom lane was going alright for Gen G, as to be expected with the Jhin Karma. This lane should be okay for Zeus very early, and then should go all Keen's way, and the Scion will just be more valuable as we get towards the team fights. But I think that HLE's composition
skill hơi trượt hơi nhiều. Nếu mà skill chúng áp lực đủ. Đây này, tầm này là phải hứng làm sao đó để có được những cái lợi thế đấy. Bắt đầu harass căng này, làm mềm này. Đây là cái thời điểm mà bãi 6 của rừng đang ăn. Đang rất cần tiền đề để cho rừng tiến xuống. Đánh cực kỳ áp lực. Nhưng rừng nào tiến xuống trước đây, Javan đang có mặt ở đây với 2 bù lợi. Đó, chiến thuật bảo kê cua. Đây là chiến thuật bảo kê cua. Nào, cẩn thận, nó mà combo được là ôi, ruler bắn mấy quả trông. Thế sao lại cứ dùng chiêu cái kiểu vô thưởng vô phạt thế nhở? Setup thì nhìn về cách đánh, về mặt ý tưởng mà nói thì setup để cho con cua dưới này khá kỹ. Thế quái nào mà mấy cái pha xử lý skill nó lại là hơi tệ đến từ vị trí của ruler. Nên là thôi đành phải nhường cua và đánh một thế trận hòa hoãn mà thôi. Như vậy là hai rừng bây giờ đang là cân về số lượng bãi mà có thể ăn được. Đấy là cân về số lượng bãi thôi nhá. Còn rừng đang có lợi thế hơn thì tôi nghĩ là vẫn là con xin dao. Nó là chủ nhân của khu dưới, mất ít thời gian để ăn con khu dưới này hơn. Còn bây giờ thì Nafiri bắt đầu phải bấm B về nhà nên là cái nhịp di chuyển sẽ bị chậm ở khoảng nửa nhịp. It's not great. It's not great. I do appreciate that Genji did not just send it on this. Lan công chúa. Không sao đâu nha Lan công chúa ơi. Cảm ơn người anh em Lan công chúa đến ủng hộ cho buổi livestream ngày hôm nay của Mạnh An nha. And even though Guma had like a lot of damage on him and he didn't have barrier, I think his damage output is just going to be always more consistent than a Jhin in those types of scraps. Just don't think it was worth flipping the game over, which I think might have actually occurred. But at this level, you know, when you're playing against Genji and HLE, they don't mess up those leads if they end up getting a triple 4 minutes into the game. So do like that we just kind of settled down, walked away, let the crab go to Kanavi. Sometimes he gets his crab, you go back and buy your Dirk, and we move on with life. Exactly. And you know what happened? Genji have a 300 gold lead as a result. Absolutely amazing. I've got some updates. A fun fact from someone who is mà đừng chê cái tầm này có cái gì đâu mà mấy anh em cameraman focus ở khu vực đường này nhiều để làm gì. Bây giờ thì với meta hiện tại thì chắc là chỉ có nửa cánh dưới, ra ban đầu này còn có cái thứ để xem thôi kìa. Nó bắt đầu đại quần nhau kìa. I guess that'd be what it is. I'd never thought of saying copy bar. You sounded like you were angry. I mean, I'm not. I'm just confused. But I guess that's how it comes across. You were being mean to me. Like you're such a swine. Is what it sounded like in my brain. Is now Zayas is going to get walloped and does need to use his ulti to get himself out. Cả hai bên đều dùng chiêu cuối, một bên dùng để tấn công và một bên dùng để bỏ chạy. Và với việc bỏ chạy như thế này thì con Sion là đang bị lỗ khá nhiều nha. Rớt xít chút nữa bia của khu vực cánh trên. Và nếu như mà anh ta buộc phải về ở trong quay lính này thì đó là một sự mất mát lớn. Chắc là phải hồi máu để trụ đường thôi. Bởi vì hiện tại là mất chiêu cuối thì ra đường này, mất luôn cả dịch chuyển. Khó. Không ở lại bám đường sẽ là thua một đợt lính lớn luôn ấy. Relieved, right? Kanavi's moved on, so they can just keep pushing with this Karma poke. And yes, Caitlyn has really long range, and they do have the range support of the Bard. But if he doesn't hit any bindings, it's hard for Guma to follow up or set up headshots. Canyon could be in trouble tốt. here, Combo trượt. Một chút xíu ẩn mình tàng hình đi, giữ chân ổn với nét vẽ. No. ZK tốc biến lao vào cố mạng của Canyon. Hạ được dừng là cái tỷ lệ ăn rồng của đối phương sẽ bị giảm đi khá nhiều, và đó là pha tấn công tốt của ZK. Đi live cũng đánh ổn nha. Tốc biến để né chuyên tâm chói. Tốt, một pha tốc biến ổn. Ở đấy mà không tốc biến để chuyên tâm mà nó chói được là thêm mạng nữa cho Genji đấy. 1 đổi 1 để xem nào. Bên thì Aurora ăn được mạng. Còn bên phía của Genji thì chiến công đầu thuộc về Ruler. Chưa có nhiều điều để nói lắm về vấn đề này. Yeah, the bear is certainly a bit angry as Trovy's going to do that thing where he keeps his bear alive all the time. He has something that a lot of our Annies need to work on. Yeah, he has a small CS advantage, and there is no teleport for Zeka right now. Canyon, you know, I talked about how sometimes he just sends it here. He does not actually block the initial play there from Delight with his jump. Instead, waits so Chovy can join here, but dồn đam nhanh vãi chưởng. Actually into the pit and gets the kill here, and is able to, because he's Aurora, get out. I really like that play there from Zach. It kind of saves this for HLE a little bit. Delight is able to flash the route here. Duro tries to follow, but Chovy gets a big lane lead as well after this. So slight advantage here to Genji as the dust settles in the trade. We can see that lead in the bottom lane is starting to get a little bit larger here now with that kill picked up for Ruler. Yeah, and obviously, I mean, it's a Jhin, does want to have a lead in the earlier stages of the game, has that little bit of a trough himself. We'll see what he is going to be building. As we can see, the serrated Dirk going to be a whole lot of value as he builds towards first item. Ghostblade
but often needs a few extras to hit a real big spike and one that can actually help take down a Scion. Oof. Will be very tanky. Zeka misses. Chovy is kind of avoiding everything, is the way I like to look at it. If that hits, it's kind of a trade for Zeka, but otherwise, Chovy shielded the damage, got the stun and the follow-up, gets the electrocute proc, avoids all of the damage, is ready to do it again. Zeka having a bit of a tough time against these Swifties. He's just closing the gap. He's already got so much range on Annie as it is, but with these Swifties, the advantage here in movement speed, Chovy is utilizing incredibly well to avoid that weirding. And he is really pushing this advantage, again, forcing Zeka to potentially TP here. Zeka decides not to, and Chovy's going to get Crystalline Overgrowth. Đây các bạn nhìn vào hai xạ thủ lên đồ. Jin nó lên đồ cực, lên giày trước. Nó lên mẹ cái giày thép gai trước thì là gần như là một trong những cái cách lên đồ nó rất uy tín để đảm bảo cái sự sinh tồn của Ruler ở khu vực đường dưới. Rừng Javan đam vật lý, Caitlyn đam vật lý lên kiểu như thế này thì khó bị ganh hơn. I say items because she's got 2 feet, so obviously you need to get 2, but it's only 1 icon on the screen. Unlike Cassiopeia. Yeah, who only gets 1 and puts it on her head, I assume. Because you're not going to put it on the end of your tail. That'll get earlier on the space. And it'd fill up with dirt and stuff like that while you're slithering around. Well, earlier on the space, they had "There's a Snake in My Boot" as the graphic title, which I thought was great. Great Toy Story reference. I think it's more like "There's a boot on my snake," though, when it comes to like wearing shoes for Cassiopeia. That's what I assumed. There was a reason why. Đây, có đánh nhau để xem rồi. Hãy cùng điểm qua những vị trí quan trọng nào. Aurora đang thua spell nhá. Annie đang lợi hơn một cái tốc biến và đang có một chiêu cuối để có thể chờ sẵn rồi. Hình như là Karami giữ được con sâu đầu tiên. Sự tập trung người của HLE là đang tốt hơn. Canyon đang lao vào tấn công của D-Line. Zika thì đang bị lùa bên phải, bị giữ chân thành công. Zeka đang hơi thấp máu nha. Javan cần phải lên để có thể cover, và trong một diễn biến khác thì ở nửa cánh trên kìa, rất đang bị lùa một cách triệt để luôn. Và với nhiều những vị tướng đang bị làm mềm máu như thế này thì có lẽ rằng là HLE sẽ phải nhả cái thế trận ở khu vực con sâu rồi. Sâu Sia thì đã chia xong, ít ra thì họ đã giải quyết được một cái vấn đề về mặt mục tiêu lớn. Còn đường dưới này thì Ruler vẫn đang cố gắng chơi hổ báo để đi với Gumayusi, nhưng mà trận này thì Gumayusi đánh tại thời điểm cho đến bây giờ thì vẫn làm tốt. Chỉ số farm ổn. Mặc dù thì support bỏ đường đi hơi nhiều nhưng mà vẫn có được một cái chỉ số farm không lệch quá nhiều so với Ruler bên kia. Được. Ít ra còn tệ hơn là cái cặp BO5 hôm qua của Han Wallai. Yeah, but like, don't we normally talk about Annie like, oh, she's fallen behind, but it's okay. You can still AoE stun in the late game and mid game. It'll be fine. When you get a lead, you just kind of press your buttons towards the enemy. Jin ult. Yeah, the curtains have been called. He has no TP. He has to back again. Oh no. Well, I'm sure it'll get better. And this is revenge, right? Chovy came into this series locked in because he got slaughtered the last time these two teams met. Like, the last experience that he had against Zeka was his Yone. Yeah. In that game number 2 where they just got obliterated. So, I think this one feels personal. Trap. And fighting goes wide. There is a Scion in this brush. And they do get the ward down to find out exactly what's going on here. Keen gets the good news. Annie bọc đầu nha. Annie vẫn full công nghệ này. 2 giây nữa là hồi chiều cuối này. Bên Han Wallai mà không lùi mà dã ra tính người này. Nhịp này là nhịp phải lùi. Han Wallai đã câu giờ tốt để cho vị trí của Zeka bắt đầu hồi lại được cái tốc biến. Lúc này đây thì hai pháp sư coi như là bằng nhau về cái nguồn tài nguyên rồi. Trận này cái nhịp độ hơi chậm ha. Chắc là do cái tính chất trận cầu đinh nên là cả hai đều muốn chơi kín kẽ thôi. Nếu như Han Wallai được lợi về sâu ở trong bãi sâu với tỷ số là 2-1 về sâu, thì bên này thì Genji cũng coi như là cân bằng về mục tiêu lớn. Một pha ngăn bấm B về tốt. Về mặt lý thuyết thì nếu như nội hỏa mà không kết hợp với kinh mantra nhá, thì là không đủ đam. Không đủ đam, cái lá chắn đấy nó vẫn còn dư. Những cái đơn vị lá chắn còn ở trên người của Caitlyn thì vẫn có thể bấm B về được. Nhưng mà đấy là nội hỏa kết hợp với kinh mantra, nó có 2 tầng đam. 2 tầng đam là đủ để khiến cho Gumayusi không về được ở pha thi đấu vừa rồi. Tiểu tiết thôi. Còn Gumayusi thì cũng chả quan ngại lắm về cái việc mất cái lá chắn.
Cái lá chắn bây giờ But now nó I guess cooldown it's nó there cũng for nhanh. real now. It's not Dùng một just thoáng a tay lên drop. thoải Well, mái. I think how Hardboard to items begin with. work is you just like you put another gun in your backpack and it makes your gun better or something. Ah, that's how it works. It's all right. Chắc Kirby's chưa? put into the cataclysm here. Chắc But chưa? there's a Tib is in there as well. Dash Ganh can't là một come con Annie forward. còn Zeka tốc does biến, a lot of câu được cái tốc damage. biến của Annie Not quite tốt. enough Javan as- thì không mất gì Ooh, cả Tib is ngoài also một cái gonna chiêu take it cuối down. hồi cũng Kirby khá là will be nhanh mà upset thôi. about that one, as Zeka is finally able to get over to this turret, grabs that crystalline overgrowth, and Trophy is just going to go back to base. With a very aggressive play that doesn't result in kills. Mọi vị trí của Genji tại thời điểm hiện tại đều đang nhỉnh tiền hơn. Rừng thì Dừng coi như không tính đi vì là ngang tiền. Chênh nhau có mấy chục đơn vị tiền thì kia thì nó cũng không tính là hơn kém. Nhưng để mà nói thì cái sự chênh lệch khác biệt lớn nhất và rõ rệt nhất mà chúng ta có thể thấy được nằm ở khu vực đường trên, nơi mà Kin được cầm một chiếc tường tay dài đi với một con tường tanh đù như là Sion ở giai đoạn ban đầu thì nó cũng không có nhiều cái áp lực farm vượt thời gian, có tam hợp. Rồi trước đó thì cũng đã hoàn thành xong 100 số của lưỡi hái, nên là bố cháu này là giàu thì cũng đúng thôi. Zeus opted into saying, well, we need this front line. Maybe the Jin won't be able to cut through this. They don't have a necessarily consistent damage mid laner either, so the Sion would be perfect. But the Gnar is suddenly the big problem. It's so interesting, right? Because actually the big play from Gen.G is that they knew what the play was from HLE. It cost Zeus so much to roam down towards that bottom side, and oftentimes we've seen Scions get involved early and walk away with a massive advantage, right? Nhưng mà tại sao con Mayusi lại ít trang bị như thế này được nhở? Thực ra lại có mỗi một cái món đồ lớn với cả cái cung Dora này nhở? Trong khi đó cảm giác như là nhìn đồ của Ruler nhìn giàu hơn lắm nhá. Nhưng mà chỉ chênh nhau có khoảng tầm gần 300 tiền thôi. Bách phát không đủ đam, thiên mệnh né luôn, hay chưa? Quá nhiều tài nguyên được đưa ra. Is now bleeding, but should be Delight being all right. Does have Kanavi over here, just helping him out. Gen.G is kind of avoiding all pressure so incredibly well in this game. Chovy's now coming down to deal with this bottom wave. The Dragon doesn't spawn for 2 more minutes here, and HLE Esports is just really trying to force a play to get ahead with this Jarvan pick, but it's not working right now, and all of these lanes were won by Gen.G. Obviously, the top lane was a miserable lane for the Sion, and Sion's not supposed to win this matchup. But mid, definitely a little bit closer, and the Aurora is a counter pick. Bottom lane, you know, it's Karma you're laning into, but you picked the Caitlyn Bard, and just did not work out. They had a lot of pressure down there. Kanavi could not relieve, and just Gen.G, like this feels like Gen.G of last year, where ôi mèo với chó. Đây, thà chui mẹ, ông chui mẹ vào nghịch đi. Mệt với ông man đần lắm. Xuống đi na, đừng có quậy mày. Or something like that, because they're just going to take this Rift Herald. There's not going to be any contest here for HLE. And I feel like this is extra effective. Đấy, Against không a kịp team nhìn like xem là con sứ giả vừa rồi bên nào ăn luôn ạ. Bực thế. Có tua được không nhỉ? Kênh này có tua được, được. À, Nafiri ăn được, ok. Kanavi gonna have to get out of there. Does manage to grab himself the Rift Scuttler, but the Herald is going to be thrown down in mid lane to take down that first turret of the game. And Gen.G very passively moved to almost a 3,000 gold lead. As I say passively, there's the doggos coming out. Thank you, Baha Man, for that beautiful song from years ago. And it is going to be Canyon locking down the second kill for Gen.G. Gen.G are just snapping to life here, right, in this game. They naturally were getting large leads. Ngày hôm qua nhá, cặp BO5 HLE thắng DK dễ dàng được là vì sự nổi bật của GK cũng như là Kanavi. Kanavi carry rất nhiều với con Pantheon với những cái trận đi rừng xanh của mình. Pantheon V đều làm tốt. Nhưng ngày hôm nay thì cái người mà thường hay gánh team thì lại đang mắc sai lầm cá nhân như thế này. Vậy thì ai sẽ là người carry trong cái đội hình của HLE đây? Great follow up there from Gen.G, good punish. But even that play we saw from Keen being like, I've got Triforce, I've got lethal tempo, you have to ult away, generating so much pressure this early as the Gnar is pretty scary when you imagine what can happen as Gen.G get further and further ahead in this game. Second Dragon now is spawned. We're going to see HLE try to muster up a contest here. Zeus does have TP if he wants to commit to this, but it would cost him so much if he does. Yep. Zero tech as far as our souls are concerned as we get Chemtech and Hextech out of the way first up. And you can see HLE haven't started this one off just yet. Canyon just going to walk on over. I think Gen.G pretty well aware
of the advantage that they do have for themselves in this game. 3.3k isn't end of the world for HLE, but they just haven't really been able to make any positive inroads for the last 17 minutes. Phải nhường thôi, đéo dám chơi luôn. And Kanavi, yeah, just he's a voyeur. 2-1 về rồng. Nào để xem rồng ván này sẽ là rồng gì đây. Hashtag Drake. Rồng công nghệ. My goodness, if HLE turn this one around and grab themselves 4 Mountain Drakes, that, I mean, they're going to win. I also feel like Mountain Soul will feel really good for the burst damage that this Aurora is trying to do in this game for Gen G into like the Gnar, for example. So that was the choice I mentioned. Hóa ra là ông Gumayusi, ông ấy đang ủ mưu. Đóng thẳng vô cực luôn. Nên là cái tốc độ thăng tiến với trang bị ở bên Ruler nó sẽ nhanh hơn. Bởi vì những cái món đồ Ruler lên ở giai đoạn ban đầu này thì nó cũng rẻ. Giá thành của nó rẻ hơn một chút. Kiếm mai nho mu nho mủng thì nó cũng rẻ thôi. Còn những cái đồ lớn mà Gumayusi muốn hướng lên trước thì toàn là những món đồ đắt tiền, đặc biệt là vô cực kiếm. Rất đắt tiền. Nên là sẽ cần một quãng thời gian nhiều hơn. Thời điểm early game với mid game thì cũng không hẳn là một thời điểm đẹp lắm cho Hanwha Esports để đạt được cái độ chín về mặt sức mạnh. Cả Caitlyn, cả Aurora thì đều cần có thời gian để scale lên. Caitlyn thì phải 3 đồ. 2 đồ lớn cảm giác bắn chưa ăn thua. Phải là 3 đồ. Yeah, he is able to, I mean, he'll survive, right? But he's getting annoyed by Tibbers. And we'll be able to just roar it away. The fact that Roar the Slayer works on Tibbers is very, very funny. The damage taken stat is not one that we often use here at the LCK. We do kind of otherwise in some other domestic leagues here, like Challengers, take a look at that one a little bit more. But Sion normally kind of tops those charts, but in this game, I feel like very early, Zeus has really done big numbers in this game. Absorbing a lot. As we can see, Tempered Fate just going to get hopped out of, as Keen is just fine. Oh, Kanavi. Có cần mà, vì cái tính chất quan trọng của cái cặp mà BO3 này. Bởi vì Gen Z mà nó gỡ lại được, rút ngắn được khoảng cách với HLE thì cái việc mà vô địch LCK mùa này là nó sẽ sáng cửa hơn, đánh an toàn. Cảm giác của tôi, mấy cái đội LCK này vẫn coi trọng về cái LCK này nhiều hơn, thậm chí là Rose to E đã lên C luôn ấy. Đúng rồi, trận này mà thắng HLE là lên top 2, là vượt mặt ở Team One, đúng không? Tạm thời thì bây giờ Team One đang hơn Gen Z nhưng chỉ hơn về dưỡng phụ mà thôi. Gen Z và Team One đều là thắng 12 thua 4 mà. Frantically trying to pick something back up in this game, and I do respect how they've tried to do it. It just isn't working yet. It's not their fault. It's just Gen G are playing too clean. Yeah, and they're going to move 4 people towards this bottom lane. It's the last lane that has an outer turret, so they're going to deal with that one. Obviously, it does give Zeus some time to take down the top outer to get closer to equalizing the turret take. But Gen G just doing their very best to systematically remove the structures from the rift. And this will open up the bottom side of the map as well. And with Mountain Soul Point available for them in 2 minutes' time, I think it's pretty important to make sure that the map gets as dark as possible down there. Because you were talking about it, like HLE, they rely so much on setup working out. And if they have ngon, Gumayusi đã có được vô cực rồi, tốt rồi. Muốn đánh nhau cái gì? Rồi cứ yên tâm, tập này Baron sinh rồi. Rồng tới kiểu gì bọn nó phải va nhau thôi. Hanwha nó không chịu được áp lực 3 rồng. Từng này đồ chắc là họ cũng chơi đấy. Chứ bây giờ để cho đối phương ăn được thêm con rồng 3 nữa thì áp lực 3 rồng, cái rồng tới khó đánh lắm. Nên là phải đánh luôn ở cái rồng này luôn. HLE just saying, well, we're not going to give Mountain Soul, we're going to fight for this, and committing heavily into a fight where they don't have the setup and just getting completely destroyed. Chết rồi này. Chết rồi này. Zeka goes between the worlds. Duro does have the good old empowered W, but that is going to be the flash forward. Duro gets không chết á. Back though and walks it off. Yeah, Mantra W. Wow. It's one heck of an ability. Yeah. Blue Trinket wasn't enough to finish him off there, although Guma did try. Tôi đang suy nghĩ là con Aurora trong tay của GK ấy, nó thực sự là phải lùi về cái hướng đấy để cho nó... hiểu. Bố cháu là định vừa lùi về hướng đấy là để đứt cái sợi dây đi để không bị trói, chuyên tâm. Và vừa muốn là va vào cái vách tường để di chuyển sang hướng ngược lại.
Nhưng mà thôi, thực sao thì Duro cũng có một màn xử lý tròn trịa. Chứ cái mạng đấy mà bị mất vào tay của JK là hơi căng. Con Aurora để xanh khó chơi lắm. Ý là bên team địch ý, địch của Aurora ấy, khó chơi ấy. I think probably not. The situation here is now Zeka doesn't have his ultimate right away for this dragon fight because he used it to try to kill Duro. This is very, very tricky for HLE, but I don't think they can give this up. Zeus is preparing to teleport in. There it is, right into the front line. Yep. Let's see whether this is going to be Zeus finding an angle to get an ult off, get a few knock-ups as Meganar for Keen is pretty early as he throws the house around. Zeus in that front line as they do manage to get a Tempered Fate onto one, but the follow-up isn't quite there because Keen is running amok. And now the train's going to come on through. Tried to sidestep it, did Chovy, and he just gets Chovy không chết kìa. Nhường rồng. Phải nhường rồng không? Ăn được ra. Ôi, Ra Van chết, chưa chắc đã phải nhường rồng nha. 2 xác dành cho bên phía của Genji. Bây giờ thì Nafiri của Canyon chỉ việc về hồi máu mà thôi, nhưng quay đi quay lại thì Canyon cũng đã chết rồi. Hai bên đều mất rừng. Genji thì còn sống đến 4 người. Nào, câu chuyện rồng này chưa được dừng lại đâu. Phải về thôi, HLE buộc phải nhả con rồng này vì họ đang thua người. Họ chỉ còn có 3 người ở trên sân thôi. Thấy vấn đề chưa? Thấy vấn đề chưa? Just ruins everything for HLE. It's so frustrating this game for HLE because I feel like HLE have been playing a near perfect game from behind. Like every choice they've made, like they're camping in the bottom lane, the pressure on the red buff, this dragon setup here with Zeus coming into the front line so they can set up for this fight. All of it's great, and even at the beginning of this, like Keen uses Gnar early, and the initial Tempered Fate isn't on a prio target here onto Duro, but it kind of buys space in this fight, and then they get Chovy, and the follow-up is there, but Chovy barely survives. One of those additional barely surviving Genji players, Ruler as well, because he's Jhin, even though he gets chunked out, gets to actually make a huge impact in this fight. Zeka is deleted. And that's the end of it. Like Zeus can't really do anything to continue chasing, and because of that TP advantage you mentioned, Ruler bị mất cái viên thứ tư ở trong sân khấu tử thần. Tôi có để ý thấy là bị mất viên thứ tư. Tiền gáp chưa? 3k ngay. Bảo bạ. Cặp này Genji 2-0 mà nói các con vợ không tin an. Có thể là lâu ngày tôi không làm. Những cái kiến thức về in-game, từng cái trang bị, cái cách tác động của những trang bị đến game đấu, rồi phút này, phút bao nhiêu, cua ra, rồi bãi này, bãi kia. Tôi nắm không vững. Cái đấy tôi ghi nhận là tôi nắm không vững. Nhưng mà những cái cảm nhận về một cái trận đấu ở mức độ chung chung thì mình vẫn phải có. Nên dạo gần đây, hơn một tuần vừa qua thì tôi cũng có bình luận về các thứ liên quan đến LCK nhiều. Nên là tôi cũng một phần nào đó mường tượng được cái sức mạnh của hai đội tuyển tại thời điểm bây giờ, nên tôi đang muốn cố gắng để củng cố cho quan điểm là hôm nay Genji sẽ thắng 2-0 thôi. Chỉ là một cái cảm quan cá nhân thôi, chứ cũng không phải là fan hay anti của đội nào cả. Nhè, vách nhè. Sao? Đang yên, đang nằm ngoan ở kia ngủ trưa, tự dưng lại nhảy lên lòng này. Đó. Mà UC đã làm tốt. Nộ đây. Nhìn thấy con Na nộ đầy phát là phải cút luôn. Mục tiêu của HLE thì đã đạt được rồi. Một pha xử lý tốt của Gumayusi đã đem về một tỷ số ăn của chính anh ta. Liệu là vấn đề hơn người này có giúp cho bên phía của HLE tạo được một điều gì đó khác biệt hay không? Ăn được 2 mạng rồi này. Thêm cả support Duro đã phải lên bảng điểm số, ăn được thêm cái trụ đầu tiên cùng đường giữa nữa. Thắng thẳng là 2 baron thôi. Tươi. Chà, thế này thì hỏng rồi. Một con Baron đổi đến một cái trụ thứ hai cùng đường giữa. Vẫn là lãi dành cho HLE. Likely to go over. I mean, Canyon can try to look for the steal here, but they're going to say no. Yeah, a lot of damage available here for Zeka as well, so he can't really face check. Mà chắc gì đã ăn được, tốc độ ăn này không nhanh lắm nha, vẫn còn 5.000 máu, đi lại yếu, tốc biến thoát đi. Dừng không có gần ở đây. Gần như là con Baron này nằm trong túi của HLE Esports rồi. Vẫn đang cố gắng giữ đam. Tin chưa? Tin chưa? Tin đi, học cách tin đi.
Tôi bảo mà chắc chắn là bọn Han Wildlife này có một cái vấn đề gì đó ở trong phòng thay đồ. Cái cụm từ phòng thay đồ là hay được sử dụng cho các cái bộ môn thể thao truyền thống bây giờ ấy. Bóng đá, bóng chày, bóng bầu dục các thứ nó đều có phòng thay đồ hết. Nhưng mà tôi đang cảm giác là phòng thay đồ của Han Wildlife bây giờ nó có một cái vấn đề gì đấy. Vì sao họ đang top 1 LCK? Là bởi vì họ có quá nhiều ngôi sao. Và những cái khoảnh khắc của ngôi sao vẫn đủ sức để có gánh được Han Wildlife, để họ vẫn vững chãi ở vị trí top 1 bây giờ. Nhưng mà qua một tuần vừa qua đi nghiên cứu về Han Wildlife, tôi thấy là Han Wildlife vẫn nhiều điểm yếu lắm. Chỉ là những cái đội tầm trung đổ xuống, những cái đội mà ngoài Big Four thì họ không thể biết cách để có thể khai thác được, hoặc có thể là họ biết nhưng họ không khai thác được những điểm yếu đấy. Còn những cái đội tuyển mà nằm trong Big Four như Gen Z hay Team One thì tỷ lệ thắng Han Wildlife vẫn cứ là cao chứ không phải là không. Sao lại được Canap béo nữa? Đi ghen với con Vách làm gì? Nó là em út trong nhà mà, ghen với nó làm gì? Cho bà bế nó một tí nhá. Rồi Zeka, người thì trông có vẻ là carry tín nhất tại thời điểm hiện tại của Han Wildlife cũng vừa gục xong. Lúc này đây thì bao nhiêu trọng trách, bao nhiêu gánh nặng sẽ đổ dồn hết lên người của Gumayusi, nơi chốt chặn cuối cùng mà Han Wildlife Esports còn có thể có và đủ để tin tưởng ở trong cái game đấu này. Ta nói về game đấu này thôi nhá. Một con Caitlyn xanh, một con Caitlyn đã có đủ 3 đấu rưỡi, đã lên xong cung xanh rồi và ít ra thì cũng có khả năng giảm giáp. Một con Caitlyn 3 đầu là một con Caitlyn kinh đấy. Ôi, Nagen kìa, Nagen với Vách kìa. Hôm đó em mở cả 3 kênh, đúng kênh này anh An báo là T1 thắng chứ không phải là chẳng ai nghĩ T1 thắng. Nó là linh cảm thôi. Và An đã ăn may, cứ cho là như vậy đi. Hí. Lại phang nhau tiếp. Để xem nào. Tài nguyên của hai bên thì gần như là không còn thiếu một cái gì cả, trong khi đó thì đường trên Just bên kia thì đang thiếu một cái tốc biến thôi. Rất nhanh, không còn Na nữa. 5 vs 4 có 4 trượt đến từ Canavi, nhưng vẫn có thêm mạng dành cho Han Wildlife Esports. Có vẻ như là 5 cái bù lợi Baron này không khai thác được nhiều rồi. Trời ơi, Gen Z ơi. Gen Z ơi, Gen Z đánh cũng biết tấu hài lắm. And there's so much burst here, even with the lead they have, even with the mountain soul point they have, it's not a mountain soul. As Ruler is just getting run down. Chưa tay đâu à? Cảm giác hóa ra là Mỹ Hạnh là fan Han Wildlife à? Dạ vậy, dạ vậy. Đợi từ nãy giờ mới có giao tranh, win phát là cắn ngay. Chán nhỉ? Mấy thanh niên Gen Z thất vọng thật. Nghe cầm 4 cái bù lợi Baron ra hang rồng, trong khi thì cái setup nó gần như là mắc binh rồi. Ông Kin ông làm gì vậy? Đúng là thắng thua nó chỉ đến đúng từ một khía cạnh thôi. Thanh nộ của Na béo chết mà còn không kịp biến hình thì làm sao mà ăn thua được. Nhìn cái thanh nộ vừa rồi thì là đẹp, nhưng có một cái vấn đề hết sức là quan trọng. Hai vấn đề cần phải lưu tâm đến từ vị trí của Kin này. Đầu tiên là cái vị trí đứng tại thời điểm đó, và cái thứ hai là cách lên đồ của Kin. Đây là một con Na ở đầu giai đoạn đi đường xanh mà thắng đường, thế nên là cái cách lên đồ của nó rất phong khoáng, cách lên đồ để thể hiện rằng nó là một con Na ăn thịt nhiều hơn. Khả năng phòng ngự tại thời điểm đó nó đến chưa nhiều, có chăng thì là một chút máu của cái dịu đen và thêm một chút giáp đến từ cái giáp canh ngục kia mà thôi. Nhưng mà chẳng phải đứng ở cái vị trí đó là con Na nó ăn đủ tất cả các thể loại sát thương vào mặt. Đam vật lý của Caitlyn, của Javan, đam phép của cả Aurora. Mà cái con Na này chưa có đam phép thì làm sao chịu nổi đam của con Aurora được. Chưa có kháng phép. Nhưng mà các bạn thấy chưa? Đấy, câu chuyện đó là như vậy. Hai con vợ này tấu hề lắm, hai con vợ này tấu hề còn hơn cả Team One của tôi. Thề. Chạy đi đâu? Chạy lên quận. Chạy lên quận. Đó. Người ta gọi là có vay có trả. Có vay có trả. Cuộc đời này nó công bằng lắm mấy con vợ ơi. Nó là có vay có trả đấy.
Hả? Cái gì đấy? Cái thế, tức là cái tình huống ấy đâu có căng đến cái mức mà phải bật cái bất khả kháng cự để chạy nhở? Đánh hơi kỹ quá. So delay is kind of like collateral damage here. He plays this so well too. Gets the stun, tempered fates himself to buy space, but this isn't follow-up. Zek kind of messes up how he wants to get in here, and then he just gets run down by the rest of the team. Has to ult defensively. Ruler gets that one hit, and that's enough for Canyon to follow here over the wall. Hits this ultimate. It's got such long range, and that's the end of him. So they don't get a massive amount for it though. Yeah, HLE really just need a team fight where they can set up a first pick. Like if they can kill anybody, I think their front to back is insane at this point. The Caitlyn is so huge. Oh, this could be the pick. Yeah, Ruler is very, very dead. The question is, can Gen G do anything about What it? And the the answer is absolutely not. As the Tempered Fate was on a blast cone, very annoying that Canyon couldn't take down the blast cone and then lost his wolves. My goodness. And we're gonna go to Baron again. Are we gonna repeat history? Let's see where Zeka stands. Thịt về cái thế. Got 40 seconds on Ruler. Tôi đang nghĩ là cái trận đấu nó phải kết thúc từ cái lúc mà ăn xong con Baron đầu rồi cơ. Ôi, cái quả chết lẻ này nó nặng quá, Ruler ơi. Đánh quả chán không kìa. Thực ra thì nếu mà đổ hết lỗi cho Ruler trong cái hoàn cảnh này kể ra là cũng hơi quá đáng quá. Bởi vì vấn đề nó nằm ở chung trong cái vấn đề kiểm soát ở nửa cánh dưới. Không có bất kỳ một con mắt nào cả. Không có một cái hệ thống cảnh báo nào để đủ sức nặng để giúp cho Ruler chọn một cái vị trí đến nó ổn hơn. Và thêm một vấn đề nữa này. Chưa hồi tốc biến thì đứng ở một cái nơi gì đấy nó thiện lành hơn đi. Cái chỗ vừa rồi thì chẳng qua là chúng ta có cái góc nhìn thực tế, chúng ta nghĩ rằng là nơi đó an toàn thôi. Nơi đó không là nguy hiểm thôi. Chứ đúng là con vợ Ruler này nó không có mắt cứ cắm ở nửa cánh dưới, nó không biết được cái điều đấy thật. Mắng thì kể ra cũng hơi oan cho bé thức kẻ nhưng mà LDR, you know, he's got rapid fire cannon. He will just delete anybody who gets caught by Kanavi, who has a second life with his GA. I feel like Hanwha Life Esports have so much more agency now, especially this Baron that's going to give them prio here, and they should be able to use it to secure the second Mountain Drake of the game, and the Scion is only getting tankier. Yeah, and getting on top of Gumiushi is so much harder than you'd expect, right? Like, Keen, decent diving champion if you have that Nabar in order. Chovy can flash Tivers and all that sort of stuff. But there's a McHale's, there's a Locket, there's like all of these things to keep him safe. As Canyon vòng sau kìa. Vòng sau mà chưa bị phát hiện nha. Còn Nafiri từ nãy giờ đi toàn những đường hiểm nha. Hình như vẫn chưa phát hiện luôn. HLE Esports vẫn không biết con Nafiri đang đứng đâu cả. GK đang tàng hình cố gắng di chuyển ra để tìm kiếm một góc đẹp để lao vào. Người đầu tiên bị tấn công là Chovy, tốc biến qua bên kia cái bờ lồng bị bắn theo bởi bách phát bách trúng. Chovy vẫn còn một chút siêu máu, cố gắng lấy lại nội tại choáng nhưng mãi mà vẫn chưa choáng. Cuối cùng thì khi có choáng, một cú quẹt lửa để choáng được 3 thành viên nhưng sau đó thì chẳng còn sau đó nữa. Ôi. Cứ hết đến lượt AD cái mắc lỗi xong đến thêm cả AP mắc lỗi thế này nữa thì khu giao tranh này là nặng rồi. Khu giao tranh này là gần như là mất nguyên cả bán đấu bởi vì nó sẽ kéo theo rất là nhiều thứ. Ít nhất sẽ là một đường lính siêu cấp. Còn nếu như mà nhìn một cách khách quan ra mà nói thì đây là một tình huống endgame được. 25 giây cho Annie hạ xuống. 25 giây là quá lâu trong những cái hoàn cảnh nó ngặt nghèo như thế này. Trong khi đó thì các thành viên của HLE còn cả 5 người. Đi lại tốc biến thoát đi, rớt vẫn tuyến đầu và máu đủ nhiều để vẫn có thể ở lại đây chơi thêm 500 hiệp nữa. Gumayusi chơi hổ báo, muốn có mạng của đối phương nhưng cú bắn chí mạng của Ruler là chất lượng. Hay lắm Ruler. Tạm thời đi, tạm thời thì lui lại mà ăn rồng đi. Để cho nó giải quyết cái vấn đề rồng đi cho đỡ nặng đầu. Mẹ tự dưng bị chúng nó làm mềm lại về nhà hồi máu rồi bọn Gen Z nó ùa lên được ăn mẹ con rồng, nó có linh hồn rồng là hết chuyện để nói này. Cứ lượt thả lượt thượt thôi. Thế thôi, ăn xong cái đường lính siêu cấp là trôi. Rút về ăn rồng luôn. Tiết kiệm cái thời gian bù lợi Baron dưới chân, ăn xong con rồng về tổ chức đẩy lên đường trên hoặc đẩy xuống đường dưới. Làm nốt 2 cái trụ giặt ngoài là tươi. Thôi. Thấy chưa, các bạn thấy vấn đề không? Ngừng đánh nhau lại. Rút về sớm khoảng 5 giây, 10 giây. Ăn con rồng xong cút thì có phải là xong rồi không? Bây giờ chết thêm thằng nữa này.
I guess he's not afraid of anything at all as he gets in front of the train is Canyon and Zeus taking a lot of damage. Chạy đi đâu? Mà chết cái kiểu này rất là kinh nhá. Tức là nó hẹn giờ để cho từng thằng chết một. Chứ nó không phải là một cái giao tranh mà tất cả cùng chết một lúc và tất cả cùng hồi sinh một lúc. Đấy, nó cho từng thằng chết một để cho cái khả năng hồi sinh của từng người xuống là từng lúc một để đạt được nhiều mục tiêu lớn hơn. Đấy, trời ơi. Hai cái đội này là tấu hài thật chứ. Nên là kể cả có mất một cái đường lính siêu cấp tại thời điểm bây giờ đối với Gen Z về mặt thế trận mà nói thì nó cũng chưa có gì đặc biệt cả. Vẫn bình thường, tôi thấy thế trận vẫn bình thường. Tiền Gen Z vẫn đang dẫn. Bù lợi Baron thì đúng là con Baron thứ hai là HLE ăn được, nhưng mà đấy, nó cũng gần hết cái bù lợi Baron rồi. Và tất cả những gì mà Baron đem lại cho HLE là chỉ là một đường lính siêu cấp ở khu vực đường giữa và con rồng để giải quyết được cái thế gọi là linh hồn rồng của bên Gen Z mà thôi. Còn sau đấy nhá, bọn Gen Z nó đép, nhà lính hồi lại thì coi như là chưa hề có cuộc chia ly luôn. This, by the way, looks like this is AI playing League of Legends. Like, watch how quickly they fall. Look at this aim from Ruler. Canyon goes in. Like, the fact that this is actually a 5-man đam cuối cùng thuộc về Nafiri đúng không? Chắc là cái xuất huyết. Nafiri này nếu không nhầm đam xuất huyết của nó to phết đấy. Đúng không nhỉ? Con Nafiri này có phải là xuất huyết giống như Darius không nhỉ? Hay là tôi nhầm nhỉ? Từ lúc mà nó ra thì bên đấu trường công lý này gần như là tôi chưa chơi bất kỳ một cái trận nào con Nafiri này cả, nhưng không thực sự nắm rõ lắm cái bộ chiêu thức của nó. Đây là một con Nafiri xanh. Nafiri là một cái mẫu đi rừng theo kiểu sát thủ. Và bất kỳ những cái gì nó có gắn cái tag name sát thủ vào thì có nhiều mạng đều nguy hiểm cả. Sân khấu tử thần dựng lên tốt và 4 viên thì nó lại trượt viên quan trọng nhất. À không, viên thứ tư có trúng, nhưng lúc đó thì cái đội hình của Hanwha Esports đã bứt ra rồi. Nên đây cũng chưa thể là một cái giao tranh ở mức độ là 5 vs 5 được. Mục tiêu lớn thì đã chuẩn bị lại có tiếp. Lại là khu vực hang Baron. Quả này căng này. Tầm này mà dừng chết là thôi mất Baron luôn này. One of the keys, there's a lot of keys in this game. There's a lot of things going on, but the top push is not really that strong yet. But given enough time, the inhibitor will be on the opposite side of this dragon, which is what Gen G are looking to take to secure Cuối cùng thì Mountain Gumayusi lại là người carry ạ. 408, 1 đồ, 2 đồ, 3 đồ, 4 đồ. Ưu tiên lên trước cho mình một cái giáp thiên thần để đảm bảo là sẽ có 2 mạng chơi game. They have a bard. Yeah, they have a bard that can really warp this team fight if they look for a turn, but I just don't think they have enough of an advantage right now to actually start Baron. I think that's a bit of a pipe dream at this point as they're dealing with this mid wave and their inhibitor's about to spawn Gen G. 40 seconds on that one. Dragon in 130, and they're going to clear this vision. Now HLE Esports, the map gets a little bit dark. It gets very difficult for them to play things out. We talked about it. 5 đồ rồi đúng không? 5 đồ rồi thì con Caitlyn này là một con Caitlyn quỷ đấy. Đánh về late game này thì bên phía Hanwha Esports mạnh hơn. Cái chất tướng mạnh hơn. Còn Aurora Caitlyn càng đánh càng mạnh này. Còn con Jhin này. Con Jhin này thì nó sẽ mạnh ở giai đoạn early game với mid game trong những tình huống setup 5 vs 5, hiệu ứng khống chế nhiều các thứ này kia, làm choáng rất tốt. Tất cả những hiệu ứng quan trọng từ nãy đến giờ của Gen Z đều tập trung vào con từng tay của bên phía đối phương mà thôi. Rất bị làm tanh, hút đam rất nhiều và Cannabis thì sao? Viên đạn là không đủ nhưng Nafiri định đuổi theo nhưng cũng không được, nét vẽ cũng trượt luôn. Một đam nữa thôi, Nam bây giờ mới đến. Ui nhưng mà thanh nộ bằng không. Thanh nộ bằng không thì đánh cái gì? Ruler là mục tiêu bị chọn, Ruler bị dồn sát thương nhưng không chết. GK buộc phải thoát đi, có choáng từ Annie, nét vẽ giữ chân và đó là dấu chấm hết dành cho mid của khu vực đường giữa. Chính xác hơn là dấu chấm hết dành cho mid của Hanwha. 1-1. Tốc biến vẫn chết. Cái lớp lá chắn màu tím đấy nó chỉ kháng được phép, nó không kháng được đam vật lý đến từ cú bắn thường của Caitlyn. Ôi, Gen Z ơi. Gen Z ơi, tôi biết là các bạn cũng mạnh đấy. Nhưng mà nếu mà các bạn đánh thế này thì cái trận mà thua Team One cách đây không lâu, tuần trước thôi, nó là xứng đáng thôi. But it gets a little crazy when they super send it here onto this low health Jarvan. Kanavi's able to survive here despite that final shot landing. I think Gen G could have slowed this down. Instead, cú nệ tàn khốc cover đẹp thế. Keen tries to follow and Kanavi's taunt
Gen Z chỉ có lợi thế hơn thông qua những giao tranh tổng, nhưng mà giao tranh tổng họ setup tệ quá. Các bạn nhìn con Na đi. Các bạn nhìn thấy con Na của Kin ở trong cái giao tranh vừa rồi có tác dụng gì không? Nó chả có một cái tác dụng éo gì cả. Nói ra thế thì lại bảo là hơi toxic với cả hơi nói nặng với cả idol của các bạn. Nhưng mà con Na đấy, tức là cái giao tranh này của Gen Z, cái mức độ chuẩn bị của họ rất là tệ. Bởi vì chìa khóa chiến thắng của Gen Z trong giao tranh tổng là gì? Na phải dùng chiêu cuối đẹp. Bởi vì nó là con mở giao tranh tốt nhất ở trong cái đội hình của Gen Z. Tất nhiên là vẫn có Annie để có thể mở giao tranh với những tình huống tốc biến lao lên làm gấu gủng choáng 3-4 người. Nhưng để mà làm điều đó thì luôn luôn là Chovy sẽ phải tự đặt bản thân mình vào chỗ nguy hiểm. Đấy, nên là cái người nên mở nhất thì là con Na cái kìa. Để Chovy lên mở á, mở đẹp thì thắng giao tranh. Mở chỉ cần hơi fail một tí thôi là chết cả team luôn. Bởi vì Chovy sẽ rất dễ tự đưa bản thân mình vào cái thế khó. Mà Annie là cái con mà đã dùng tốc biến để mở giao tranh rồi là rất khó để rút ra khỏi giao tranh. Nó giống như Javan ấy, có bao nhiêu công cụ lao hết vào giao tranh rồi không có cái gì để lao ra cả. Mà mất đi Annie là mất đi đam theo thời gian cũng khá là ổn. Thì làm sao mà đủ đam để giao tranh được? So, I mean, they're not going to be taking 3, but these Nexus turrets are not long for the world. And, I mean, Gumayusi's got all of his items. This guy hits for about $1 trillion with every auto attack. And there is the Tempered Fate. Actually buys Gen G some time, but now if they đuổi nào béo đi nhá. Nexus, they will just lose the game, and Gen G do that. Tôi sai rồi. Game number 1 goes to Tôi sai rồi. HLE, and they just would not be silenced. Xin lỗi quý vị và các bạn. Tôi sai rồi. Tôi đánh giá Gen Z cao quá rồi. À, em ngắm cái gì? Có ai ngoài đấy được mà ngắm? That we all watched the World's Finals last year, but the other picks that you have here that are quite viable in the bottom lane for Guma are like the Lucian, which he's been great on so far. So I do think there's a lot of flexibility for away. Wait, where's the Orianna ban? Yeah, also Cassiopeia. One of them is going to get through, and if one of them isn't banned here, they're both going to get through. That could be very fun. It could, but I think if you're the first picking team, though, you're happy to get Cassiopeia. Well, no, the thing is, I watched Zeka play Orianna yesterday, and I know you did too, because it was you that was talking about it. The 008 Orianna. Yeah, I think he was 0-0-14 at the end of that game or something. They're going to ban it away, so that should mean that the Cassiopeia is going to be banned here. But it does leave then a lot of bot lane options open. Yeah, so I could imagine like a first pick Lucian could be a really obvious one. The first pick Ashe could be a decent decision to make as well if that's the direction they want to go. You could go for the response as HLE and get whatever jungle pick you want. So you could go for like Jarvan here. Yeah. Or sorry, not Jarvan, Zin. And then respawn. Rise priority is super high in this series for some reason. And it is going to be first picked here with the Anivia and the Cassiopeia gone. And Rise is a massive amount of DPS, not a massive amount of range. We'll see whether Chovy is going to go towards something that can have a better time in lane. His play has always been decent, but I don't know whether I really like it in this instance. If you go Ashe, Seraphine, you're walking into Guma Delight's Misfortune Nautilus that we talked about in Game 1. Yep. If you go for the Lucian lane, you're walking into Ashe Seraphine. So instead, we're seeing like the bottom lanes kind of get avoided by these two teams because they don't want to get countered. Rumble is kind of scary, though. By Rumble is scary. By Ahri, potentially scary, but the Rumble definitely feels a lot more potent in this draft right now. It's going to go for the Lucian, though. So they decide to go Lucian, but they potentially split it here, as Ashe Seraphine does feel very strong into Lucian Milio. And because of the Lucian pick, they are kind of priced in to locking in a bottom lane now, wanting to have something that can match up into the Lucian Milio relatively effectively. I love how Kanavi scrolls through like all the viable options. Could be an Ezreal outplay angle, right? There's the Ashe angle where you play the Ashe Seraphine, which is more common, or the Aphelios where you take the Milio away, which was something that I guess they potentially considered there. Or just play Trundle. They do play Trundle. Okay. And they are going to deny the Rumble. I really like this. I actually think the Rumble denial angle is very, very good. It does mean the Lucian Milio will go through for free, and you can ban away Ashe, you can take away Misfortune, you can even just take away the Nautilus to just deny that one. I think that, yeah, the bottom lane for Gen G could become a bit of a problem here in this game. Have been playing a lot more through their solo lanes recently. Yes. And they've been letting Guma weak side. And as we saw in the last game, with very few resources really given to Guma, he pops off anyways. But I do wonder if
getting the better 2v2 matchup could have been stronger than these Một là less cầm An, hai prio là cầm picks in the Seraphine. Trundle Tôi nghĩ and là the một trong Rumble. hai We'll con đấy sẽ bị see. loại bỏ đi. As now you Và have cùng với một con pháp insane sư nữa. weapons, right, for your soul laners to play through. Yep. If they can shut down this Chắc Lucian là in the cầm mid Seraphine với game, cả một con pháp then the sư game gì đấy. becomes pretty easy to Gen play Z. here, even if you're not going to get to play Ashe Seraphine into the Lucian Milio. And I think it's really interesting, right? Because there are a lot of options for playing into the Rumble that we've seen experimented with, right? Like the Yorick has been a decent one, the Cassante has been the most obvious one, but a classic is the Galio. Galio Vi is a pretty cool combo. It is strong. And Bessa also really good with a draft like this with the single target setup of the Vi ultimate. And After the buffs, feels pretty good. Yeah, it's been really good recently. And has been a really common counter pick, so I like that. Maybe there's ban Ambessa and Cassante. Hai qua like cầm Yeah, Ari. keep it in the family. I think Like Nautilus Ari ban bên này here thì cầm, makes the most sense to thêm, me. That's where I'm feeling as well. I'm trying to think if there's any other picks that they might want to play. You know, like the Zerayumi angle, the surprising, you know, all-in angle there. I just feel like it's too risky. It scales really well with this comp that already has a lot of I feel like power. Gumayushi and Delight are exactly not the Zerayumi bottom lane I players. agree with you. They don't really like to do those types of things as... Nope. We'll Cái see team bên này pick Ari không? So Về mặt lý thuyết thì Thalia thì nó sẽ hơn Ari một điểm và nó sẽ có chiêu cuối để Genji đi would cùng với cả consider Rai. putting Chovy on Twisted Và Fate cũng là một here con and tướng looking có thể for kết hợp even cùng với more cả pick Vi and được. even more all-in Một cái hiệu ứng power không chế cứng. on like the poke Chỉ thẳng or sorry, đầu, the pick sau đó đi elements quang địa of trần. this composition, or if they want Bây to giờ go thì kết hợp với for Vi đi rừng, put more tôi nghĩ là scaling Ari damage, là just put him ngon on nhất. Victor and see how we go. And it'd be very, it'll be very interesting to see Genji leave counterpick to Keen, and so they're not going to do that. Although I guess It's already done. lanes Tí are cho already lên, locked tí in cho lên bạn regardless, ơi, so tí cho they lên. will take the Yorick first. That is going to be the option here. So not going to go for the cute little Galio theory that I had. But Chovy could obviously play that. As Gumayushi thinking about the Senna, he did play this a couple of days ago. It was very... He didn't necessarily win, but he they didn't really won. play the game, but they did win the game. Yeah. Zaya in Devi is a Guma special. Oh God! Speaking of specials Lại for Senna players, rồi. the Zaya Rakan Senna is thì hôm qua definitely Gumayushi Gumayushi đi and cùng với Delight. cả That's what it feels like to me. And the Senna is going to be the lock-in instead. It was Senna Nautilus that they played last time. Actually, no, it wasn't. It was Senna Alistar, I think. Senna Alistar last time as well. Yeah, they really Bây giờ thì nó cũng hơi have been Amita. practicing this. It's very clear that that's the game plan, and they have a lot of scaling elements in this draft. I just wonder though, into the really strong mid-game power of Genji, they might just get bowled over early. I mean, they did get bowled over early though, and it didn't work. Yeah. Like it wasn't enough. So And, like, I don't know. Maybe it's just fine to not win like at all in the bottom lane. As your Viari does come in, and Genji have a bowl you over in the mid game, the comp. Like that is what this is. It is like all gas, no brakes, no scaling. They threw the Apart from calendar Yorick, away. I guess. Yeah, I mean they threw the calendar away basically. Yeah. Like I'm not looking forward. I'm looking at trước. right now, and right now is Sau. a lot of power. Like they have the Yorick counter pick into the Rumble, which even though the Yorick is going to be a bit of a late game, you know, side lane threat, which can help pull him around the map. I think into the comp here of HLE Esports, which has the global power of the Rise as well, it's not necessarily going to work out that way. It's got a lot of wave clear too. I think for Genji, the best part about this comp and the reason why I think they even double down on this Ahri, which I think Twisted Fate would have been fine as well, is that they're playing into a Senna. So they know that if at their strongest... Vì lý do bây giờ chúng ta phải phân tích là vì lý do gì mà Gen Z nó không pick con Twisted Fate mà lại pick Ahri. Theo các bạn vì sao nó không pick Twisted Fate mà lại pick Ahri? Tôi đố các bạn biết đấy. Còn dưới góc nhìn của tôi ấy, thì con Twisted Fate thì nó đáp ứng tốt hơn con Ahri ở một điểm. Đấy là nó có một cái chiêu cuối để đi cùng với Rai. Nhưng mà vấn đề là con Ahri này thì mất hơi nhiều thời gian để có thể được coi là khỏe. Đấy, Ahri này thì xin lỗi các bạn là con Twisted Fate thì cũng ít ra phải tầm 3 đồ, phải có đại bác liên thanh rồi các thứ này kia, và khả năng sốc sát thương của nó cũng không thực sự là tốt. Còn nói về Ahri đi, Ahri giao tranh tổng tốt hơn Twisted Fate nhiều. Twisted Fate để phục vụ macro thôi, còn Ahri thì nó phục vụ được nhiều thứ hơn thế. Ahri cũng phục vụ được cả macro, cũng phục vụ được cái vấn đề di chuyển, và quan trọng nữa là cái khả năng scale rate của Ahri nó mạnh hơn. Cái sát thương của Ahri nó đa dạng nhiều hơn so với Twisted Fate. Nó có đam chuẩn, nó có đam phép. Trong khi đó thì Twisted Fate nó có hơi bị đơn điệu về vấn đề gây sát thương. Nên để có được một cái lá bài mạnh ở cái khu vực đường giữa để tạo ra một cái trục xương sống khỏe thì con nghĩ là con Ahri để kết hợp cùng với con Vi này thì ok la hơn nhiều này. Ahri đi với Vi dồn sát thương đủ đam được. Hôn chúng cầu đi cầu về, rồi là tả sung hữu đột các thứ này kia là có thể đủ đam. Nhưng mà nếu như con này đấm vào mà Twisted Fate dồn bài vàng vào
đéo đủ đam đâu mà. Nên là cái mid game sẽ dễ thở hơn cho Gen Z nếu như họ xử lý cho mình con Ari. My big feeling as we were like, zooming into the next, looking at the compositions on our big, really cool screens. This feels like Gen G are playing a Hanwha comp. And Hanwha are playing a more scaling, more unusual. It's not even a Gen G comp. I'm not trying to say it's a reversal. But after some of the ways that Hanwha have been playing recently and how Kanavi's changed his playstyle a little bit and how Guma's been doing a little bit more weak side, this team has evolved. Like, this is not just okay, we go in, we know what Guma's playing, it's going to be the same draft every time for HLE. They've really been experimenting, and maybe putting bluffing in has changed the way they're thinking about the game. It's hard to know for sure, but like, this draft here has nothing like anything we've been seeing from Hanwha for most of this year, and I like to see it. I mean, that doesn't mean they can't play what they were great at before. They're playing other things now too, which just means that it's a bigger threat. Potentially moving into that road to MSI, regardless of what happens in this series, they have clearly widened, I think, their depth of play. Now Kanavi is looking to go aggressive here towards this bottom side. No vision available for Gen G as Ruler gets Delight makes his way in. Let's see whether Kanavi can get the pillar down. That's a good one. Flashes in looking for Ruler, and he does have barrier. Let's see whether it keeps him alive. The answer is no. Piercing darkness from Gumayushi. He's going to lock down first blood, and that will change how this bottom lane's going to look. And that part is still classic HLE Kanavi. Towards this bottom side, no vision available for Gen G. Biết vì sao nó phải dùng tốc biến chưa? Đấy, cái hay của D-Live ở trong cái tình huống này, bởi vì cái cự ly vừa rồi ấy, các bạn thừa sức có thể đến tầm và combo bò húc nghiền nát để có thể hất tung được con Lucian này là chắc cốp. Đéo bao giờ trượt được, nhưng tại sao nó phải dùng tốc biến? Đó là lý do hất tung cả hai con cùng một lúc, để cho cái sự phản ứng lại của đối phương nó sẽ bị yếu đi rất là nhiều khi mà cả hai con đều bị dính hiệu ứng khống chế cứng. Đó là lý do vì sao D-Live phải mất thêm cái tốc biến nữa để làm cái combo này. As Ruler gets override, Delight just gets slammed between a pillar and a wall. Still, they're focused on this Lucian, wanting to take down Ruler. Kanavi possibly going to overextend for this one as Ruler is taking a lot of damage. Gets another dash finally, as now Delight could be in trouble, but Zeka shows up as well, and Canyon has to flash to get himself out of the way. Then goes back in. Not sure about that one, but Chovy's able to lock down the kill. He doesn't have Spirit Rush though, and that was a pillar and a half from Kanavi, and 3 kills already for HLE. The hubris on the play for Gen G is kind of unreal. Like, if Chovy has ult, then sacrificing yourself to make that kill happen feels like it makes a lot more sense than what we actually got in reality here. As HLE know that Zeka has prio, so they're pushing, and Gen G are like, well, we'll match this fight, we'll force this fight. And eventually Chovy gets there. Kanavi, yes, he took a lot of damage. Like, he took a lot of damage, but they just don't have any way of locking him down without heavily committing here. And by the way, in these scrappy fights, Senna does a lot. Yeah. And it's crazy how much value Guma is going to get out of this huge win as well. And Kanavi gets the King's Tribute over and over again as well, because there's so many things that are dying around him. The Trundle is just so good in these messy fights. As now Keen puts down the Ghoulie Wall, and Zeus is in a lot of trouble. Does he get another Q? The answer is no. Zeus gets himself out, both of them with their flashes available. Chưa về đâu. Getting the best of him at the moment here in this lane as Gen G really need to slow this one down. Ôi, nhưng mà phải về. Quên mất Gen G have not lost that many games this year. Phải lên ngay. Pretty good record, not quite as good as some of their other recent domestic records, but getting 0-2 on this Vi. Và cái động thái của con Vi lên của đường trên là chỉ để ép cái dịch chuyển của rớt mà so far bắt rớt phải về. That last fight made us a little bit worried. I mean, Gen G had such a great game one, despite obviously the end result. Chứ còn Vi mà cam ở cái thời điểm đấy thì chẳng để làm cái gì cả. Năng lượng ở bên kia của Ki cũng hết. Một con Yorick hết năng lượng, một con Yorick cũng làm được cái gì đâu. Mà trong khi đấy thì phần rừng của Canyon vẫn còn lính, chưa dọn hết. At about 10 minutes into the game, like it was a real shutout. This is a very different story. They are in a really good position here. 1-0-2 for the center, and Delight also sitting with 3 assists to his name. Keen, not really looking too worried about this equalizer as Zeus does silence himself, but Keen will be able to bring that shovel down again, and there it is, the maiden getting involved as well. Về nhà phát lên phát hết sạch máu luôn. Definitely working out here for Keen. Absolutely, and they need it to, because everything else is kind of on fire right now.
Oh yeah. As we've got some mad pings coming on. Sao? May be in trouble. King có tốc biến nha. King có tốc biến, rớt có tốc biến, hai bên outplay chán, nhưng mà chắc chắn là King sẽ phải lên bàn điểm số rồi. Chói tốt, ZK đang bị giữ, phá lồng luôn. Ma Sương thì đang hút máu ZK. Thánh nữ, Maria ôm ra qua, rớt bị focus, tốc biến thoát đi, Ma Sương đuổi theo. Không đủ đam đâu. And I think he's out of there. I think he just won a 1v2. He actually wants to go back in. Oh, He's crazy. Yeah, he calls some mist, and there is the maiden getting upset one more time. Toby's and the rest of Gen G are going to show up. Oh, thank you, Keen, for a potential game 3. Wow. God, what a set of plays from Gen G. Keen just walks a tightrope on a unicycle. How do you even walk on a unicycle? Walking on the top of the unicycle while the unicycle's on a tightrope. Well, I think he might have actually been standing on his hands on top of the unicycle. I don't know, but like he buys space here with a ghoulie wall, and then he's like, you can see his way, he's like, I'm gonna kill him. Like he thought about it seconds. Đây nha, mình cùng so sánh một chút tại cái thời điểm hiện trạng này thì rất là dễ dàng để nhìn thấy ra một cái vấn đề là Zeus đã dùng mất cái mưa tên lửa từ trước đó rồi, và đó là lý do vì sao không đủ đam. Trong khi đó thì cái con ma xương nó vẫn còn tồn tại ở đấy. That charm was fantastic. Kanavi waste a fair bit of time. They take down the Lucian, but already Gumayushi cannot tank up this turret anymore. And Chovy looking for the angle, not able to get in there though, as the Spirit Rush has run out. So 1-for-1 as HLE went for the dive, but it does mean that Zeka gets some free time here in this mid lane. Definitely a net win here for HLE as they get the 80 carry off the map. 15 CS down now, Ruler. dùng chiêu cuối rồi, những cái chiêu cuối nó vẫn luôn tồn tại trên sân này. Nó chính là con thánh nữ ma xương này. Nó chính là con thánh nữ Maria ra qua đây. Thế nên là chúng ta vẫn không thể nói rằng là con Yorick mất chiêu cuối tại thời điểm đó được. But he actually able to drop turret aggro. Guma eats a shot here, and then Kanavi is able to escape. Yeah, so if it had been a couple of kills back, I think Gen G would have been a lot happier about it, but not actually the case here as the equalizer goes down yet again. It's burning the maiden quite effectively, but Keen, I think, able to walk out of it and feel all right. And Kanavi now setting up for a potential dive. Has Delight here as well. All right, let's see. The rest of the cavalry have showed up, but there is the Dawning Shadow. And it's Gumayushi that's able to help them lock this one down. Gen G just a little bit late to the play as the charm is going to connect onto Delight. But it is not going to be enough. Now Ruler trying to deal with this Senna here. As we have a bit of a domestic dispute in the bottom lane. Has a barrier advantage right now. She has so many souls this early on in the game as well. 27 at 8.5 minutes here from that early fighting. And just like so far ahead as far as farm. It's the exact opposite of his last Senna game, like you were Senna saying, đứng dưới thì cái việc mà cam top nó rất dễ xảy ra. Các bạn cứ để ý mà xem. Cứ một đội nào mà pick Senna đứng dưới thì ý rằng là chiến thuật cam top thôi. But grabbing a plate is still a win here for Gumayushi. And you know, Gen G were a little bit slow on the play there. The second time around on the dive, the first time they were able to turn it around and get Chovy to a third kill, but not going to happen this time as Hanwha Life Esports stay on a very comfortable 1.2 thousand gold lead with a scaling composition. Yeah, this comp will certainly feel pretty fantastic moving into dragon fights as well. With the Trundle and the Rumble combination, you can really keep them on the equalizer and get a lot of value. There's a lot of slipperiness in Gen G's composition though, and they play 4-1 very effectively with this this Yorick, who is still very strong, even though he did go down. And the gold lead has moved slightly towards Zeus as far as that top lane matchup is concerned. If you can get out of the laning phase into Lucian Milio Vi with the Shiv, as Guma has now, you feel like you already won the game, because now your life is actually fun. Like now you actually just get to clear waves with Shiv and just not interact with anybody and keep scaling. Like now you're just, it's like when you finally get a seat on the train, you know what I'm talking about? It's like a little bit uncomfortable before that. You know, there's a lot of people pushing around, trying to hold on to your phone. You got to get something out of your pocket. It's a little bit uncomfortable, but you get that seat, you're like, okay, well, now I'm just chilling. Yeah, and I'll get to the destination no matter what. Like it feels like that's where Guma is in this game right now, as he's just able to coast through at this point. And he's always going to be a late game threat on this Senna. He's always been a great late game Senna. He's played it so often in the past. In every iteration of it as well. Hồi chiêu của cái chiêu cuối của Gumayushi kìa. Sắp xong rồi. Lại phải lên được trên đấy. Golden experience and money. So Gen G, they are fighting an uphill battle here.
different version of the center this time. Certainly the same Nhưng mà flavor không, as bây once giờ đang again ping đường Kanavi dưới. shows up towards Rai his đang di bottom chuyển. side. Còn Ari đang hướng 100% lên kill đường trên. contribution for the Trundle Sẽ là as quay well. đường trên nhưng mà And là he has quay his dành Trinity cho Force done. Gen Z, Canyon quay trying to hạt get qua some money lai out of Zeus cơ. here in this top lane. Điểm qua phép Let's hỗ see trợ whether nào. that's going Rất to phun work công out nghệ. as he will be able to Phun just công nghệ thì làm throw down sao? the ulti first. The Đó là Chom's lý gonna do get vì sao flash. chọn Ari. But I don't think Vì đấm vào Zeus is trước out of the Ari woods gần như là just không yet. trượt được, Throws nhưng in có the vẻ như khả năng trong equalizers. CC He đang là has chưa to tốt. flash out of the way of the Này turret. thì chưa He's tốt the one này, that takes vẫn là down một the pha bắn kill trụ hoàn onto the hảo dành Rumble, cho and bộ ba của Gen.G Gen barely Z. get out alive. Yeah, but so much money's going over to Zeka. Like, I don't think this solves the problem. That's the only angle they really Và had cái on pha the bắn trụ vừa map. rồi các bạn thấy It rằng là không solves hề có one of bất the kỳ một cái hắc problems, ám but soi there dọi are nào a để lot bắn lên đường more trên để still cứu available. đồng đội của Yeah. mình. I Cảm don't know how giác many như là plates cũng have mà gone đang down tiết that kiệm top turret. I think it's a bit of a race here for hoặc first là phản break. ứng không kịp, nhưng mà tôi nghĩ rằng là And cái I phương án think tiết kiệm it's going to be của one này để Major League, chuẩn but bị I bắn trụ actually của nope, đường never dưới thì mind. có lẽ hợp lý It's hơn. yours. You're gonna be able Rai to đang take di it. chuyển này. And so Rai đang they di do chuyển end này. up getting that one, which is really huge for them as well. This Yorick is that side lane threat we talked about now. I mean, he probably doesn't need help anymore. Yeah, we like. If you're a Gen.G fan, you just require Keen to hard carry. That's kind of what this game is going to look like. Gen.G really Ván do này thì need Umayusi to farm tốt quá. split the map as Bên kia best Ruler they bị thu can. đường Trinity sớm. Force is now complete. And farm được có Canyon 17. also has his first item. It's why they weren't fighting for phải đến Drakes or bao anything nhiêu? like that, because there's a Gần Trinity 40 Force lính, compared gần to 30 lính. components on Gen.G's side, so they were never going to be winning any of those battles with Kanavi and Canyon involved. Is very, very, very powerful, but Rồi. you know, it's 2-0 two Drake bên League here dòng. for Chemtech Soul, so Double Dragon, not Tiền thì necessarily the không- coi highest như là value, không even tranh though đi. those individual 600 stats will feel vàng này great. thì nó And làm gì? Chemtech, Nhưng well, healing for với Senna. cái mục tiêu lớn ở trên bản đồ thì Han Qua cũng đang có lợi thế về mặt rồng. Trundle So- actually is always feeling good about it. And Highlight also của hai the rồng. Alistar with his ult running. Yeah. Gonna enjoy. There's also Emilio on the other side, so I actually think that like the Chemtech value is kind of high. It's not bad. It's Yeah. This you is know what? not an Orc Sustra moment. You Yeah, know, I feel like he's off the hook for this one. Yeah, he's maybe doing us a service, in fact. Indeed. I hope he, eventually tunes into the game though, because like he missed a banger. Yeah. Anh it's fan true. đội nào I á? mean, I Anh không fan đội nào trong hai đội này I cả. assume as well. I Không want to lean into the không phải fan. little Ox sus Chemtech. Mình soul. xem để thấy là Yeah, Big we Four always ngày do. hôm nay Yeah, đánh it is nhau thì nó important. sẽ như thế nào thôi. Right now, it's only 1,000 gold the advantage here for HLE, but it's what comes later into the game. And the ability that they have to avoid dragon fights if they don't like the look of it because of their 2-dragon lead. There's so many things that are in the pros column for HLE. The big wins for Gen.G is that even behind, their comp is really easy to execute with pick. You know, the charm follow-up to the Vi ultimate, the burst damage is there for Ruler. They're definitely still in this one. Oh. Delay is in this wall. He is. He's going to have to press his R button. Oh, the pillar! There's a pillar inside the goalie wall? Get That him was out! Crazy. They're creating sculptures here on the rim. Kanavi's like, I know how to get that cow out, but the cow's not going to like it. Bunker down Delight. Yeah, it's Đang yên đang lành tự dưng đi ra mất mẹ trước cuối. one of those angles. All right, well, Gen.G now going to move back towards his top lane to try and defend this turret that is extremely healthy. Obviously, Keen having a pretty good time. Despite the one death, his turret is very, very safe. The push in the bottom lane, which is shadowed by Canyon here, could lead to some plates going over to Chovy. There is a teleport here for Zeus, but if he TPs in, he's going to be in trouble. Look at Canyon just kind of camping this. Yeah. Zeus is wise to it, but Still, he's going to get the cease and desist down. Let's see whether Trophy can get in here with damage. Absolutely he can, as the Dawning Shadow is unfortunately a little late. it Maybe feels was like the used way... in, like the early afternoon or something like that. Yeah. Maybe like, the next day. But like... The tomorrow Shadow. I kind of feel like the way that Zeus checked that bush is like, I guess there's a chance. And then Canyon's like, yeah, and I am here, and now you're going to die. It's very peculiar. Yeah, I guess he just thought that he'd probably be okay between two turrets. And honestly, I was kind of there with him. As Kanavi able to escape the goalie wall, but he will be able to get the smite off onto this crab. Well, it gets interrupted. Now looking for an angle towards Guma. In goes Canyon one more time. Delight gets the ult down, and now where's the pulverize going to land? Onto two. There's now Chovy looking for the angle. There's an equalizer. Could be in a better position, but isn't too bad. It's Delight the first to get out. Kanavi, though, is going ballistic in that backline, but does have to flash to get out of the way. Canyon is going to get roasted, though, but Keen going ballistic will get taken out, though, by Zeus. And Zeka now flashing on top of Chovy. He has to flash away. And Duro, oh no, this is not the adventure the Emilio was looking for. Has to flash away himself. A 2-for-2 exchange in the end.
Yeah, it was looking like maybe Gen.G were going to run away with that fight and start to get back a ton of control, but ultimately it is a 2v2 trade. So notice that Zeka isn't here, and because he's Rise, he doesn't have teleport, he has Ghost, so he has to walk for so long before he can actually roam warp into the fight. Delight does his best to buy a lot of space here. There is no Vi ultimate critically. So Guma actually doesn't get Vi ulted because there's not available. He pumps damage throughout this entire fight. Then the realm warp shows up, Rule's forced to flash. A lot of the damage is gone here for Gen.G, and the chase down is real. Zeka also with his flash over the charm, just cinematic. Forces Chovy to flash in response, and Zeus did so much work, picks up doubles, including that shutdown onto the Yorick. So Gen.G walked out with a gold lead at the end of that fight, but you can see now it's just straight up even. We look for the third dragon here. HLE have sole point if they can take this fight. Well, they do have Guma walking from base. Can affect the fight in 6 seconds with the ulti. As Melio is in a lot of trouble. Duro's just going to get eaten. That is going to be Canyon locking down the dragon, but can they get themselves out of this pit? That's the question as Kanavi rotates over. He's spotted as Ruler. Yeah, you're not getting out of that pit as now the equalizer comes down. Canyon, he's famous. He walks the red carpet to his demise. And it's Guma that snipes down the Vi in the end. Keen, not there. Just hanging out in this top lane. We'll be able to take down a bunch of minions. But HLE launched themselves into a big lead. Yeah, it's sole point for a massive gold lead here for HLE. The amount of gold they pick up on this win on top of their scaling elements here. I mean, look at Rise's items, right? Like, he's not even really in the conversation for damage now, but he absolutely will be. But when you look at Senna, who's got Cleaver already at 17 minutes, and this Rumble that has 4 kills, you're like, I mean, I guess the Rise will get there eventually, but he doesn't have to be the main character. Maybe he's just a realm warp bot, as unfortunately, you know, you lose your support. The rest of these champions kind of got some dashes, right? Like, oh, get over these walls. Ruler, unfortunately, not quite able to dash his way out. Yeah, they spot Kanavi, and then Ruler's like, well, where am I supposed to go now? And then the aim of the Dawning Shadow this time and the timing. Oh yeah, poignant there for Guma as he's able to finish off the that was first light on the third day, Wolf. That's what that was. That was gorgeous. Yes. I've just been referencing. No, you've been doing great. Zeka's going to get hit by a Q here. Keen doing a fair bit of work. Does land another one, and yeah, unfortunately cannot interrupt the realm warp. He's just a realm warp guy right now. It's fine. He'll be relevant later. Yep. Kanavi on the Rift Herald, as now Canyon just hunting, but Chovy not going to quite get there in time, and it will be the Rift Herald started up by Gen.G. Okay, so the Maiden and the Yorick getting some work done here in this bottom lane. They do manage to take down that outer turret, as this Rift Herald is likely just going to go back into the pit. It's a really hard fight here for Gen.G, right? I mean, Toby he has 10 stacks of Dark Seal here, right? Like, he has 2 items. He is very powerful. They have to play through him in skirmishes. But if you don't hit your mark, like, Ruler is not going to be able to clean up the fight for you. Like, you basically need to win the fight instantly at this point as Gen.G, or you lose. And you need to kill a prio target, but there are 3 targets that do a lot of damage. Well, 2, because Zeka isn't really doing it yet, but he will, given time, as he will be the prio target here. Yeah, let's see whether the rest of the team can actually get there in time. That's the question, as the charm is going to connect. Dawning Shadow comes through yet again, as Chovy will be able to find it, but Zeus gets there in time, and Canyon is likely, oh, never mind, the flame spitter wears off, and now Chovy a little bit early on the dash, and he's straight into the equalizer. He's able to keep him alive, though, and Keen shows up, and he's an absolute menace. The flash in, and he just massacres Guma. And now Zeus is going to silence himself, and Delight doesn't, he just can't be in melee range, because Keen will just get all of his health back. Kanavi will show up, though, and I think that will be the end of this Yorick eventually, as Zeus will finally take him down. All right, Canyon is maybe going to have to drop this Herald, as Ruler is pushing in mid. We'll grab 2 plates. It looks Ruler like very happy to have some time. Yeah, he's like, please, give me money. I want to hit the champions, but first I must hit the turret. Yes. And Herald is dropped by Canyon after that play top side. So this is a long play here, and I thought Zeka was going to get out because he's got Crushers, right? He's got the shield. He's got... Oh. We had to come back for something. I'm not entirely sure what it was. There it is. The second dying again. Hit by a charm. Ah, by Ari. It's a pretty good combo, isn't it? Yes, it is working pretty well. Not if you're Zeka. You're not enjoying it. You're still big in the hole here, and now significantly more so to this Big Ari. In the hole or in the big hole? Yes. You're both of them deep in the hole, I think is what I was looking for there.
He's also in the big hole. The height of the hole is big. Is it a height or is it depth? Yorick has his shovel working at the bottom of the hole. Yeah, he continues to dig. He does. And Zeka's going to get placed in it a third time. The game is now suddenly weirdly very playable for Gen G because the Fed Ahri is just getting worked on. I think if Ruler's picking up these kills, you know, this feels amazing. Obviously involved in this one doesn't pick up the kill, but you start to spread that gold around a little bit. This Lucian is going to do great follow-up work. He already is on 2 items here. Yeah. Guma's working towards his third. Scary thing is Guma also has 62 souls and will be shooting from a very far range away, and that's where, like, you can see it already here when you like zoom out. You're like, wow, it's gonna be hard to punish this guy. And in game number 1, Gen G just kind of ignored Gumayushi the entire game and then lost to him in the last team fight. I don't think they can ignore him in this one. As Drake going to be up in 7 seconds time, but we have another pulverize here from Delight. He's put into the ghoulie wall as Keen looking to try and take him down. The unbreakable will is pretty good as Chovy just skirting the outskirts of this fight. Equalizer not doing a massive amount of work here as Ruler still at full health. But the rest of Gen G not looking so hot. Delight has to go back home though. This might be the angle for Gen G to look for this dragon and even out the scoreline there. It's really hard to fight this with Guma having really no front line as oh dear, actually interrupts fights. The charm cannot be sniped, and that will guarantee the dragon. Sometimes Chovy just says, I'm taking this game but in my hands. What did we say? I'm taking it back. The very beginning of the day, he needs to defend that POM ranking, man. And he absolutely right now 100% is. See what happens the rest of the series as Duro is going to sacrifice himself. Mega Cone, and Piercing Darkness almost kills him. Duro still had Flash. Wow, that's some bravery. And HLE. Speaking of bravery, I mean, they are holding this Baron as HLE show up. Yeah, let's see. There is no equalizer, which is a big tool in this moment, as Zeus looking to get into that back line. They find the charm, but it's not under the target that they were looking for. Now Chovy dashing around the battlefield. Zeus is going to die. And this the resets. Dash down with the charm. It's going to go wide. Gumayushi's still at full health, and he needs to hit those Qs, Chovy. And Gen G are going to have to back away. Kanavi shows up. No Baron this time for the blue team. 2 for 2, but there's no Baron. Gen G wanted it so desperately. Frankly, needed it. As the gold lead, by the way, goes to 0. After this fight, it's how close this game is right now. But there are a lot of scaling elements. This time, Gen G will realize that Gumayushi is in the game. Yes. This time, Delight doesn't have the cone to get him out of the hole, so he takes a lot of damage. And Chovy is able to follow up and do insane work in this follow-up fight. Cannon goes to the dragon. This Ward did a whole lot of work. He's just like, they're probably, you know, probably in there because I could see him and I'm going to kill him. And like, they're not a mirage. There has been a few weird bush things in this game. Yeah. Okay, this fight here, Guma does a ton of damage, and everyone else chases the smite button. Because like, if we can kill Cannon, they can't get this Baron, but ultimately the fight goes so weird. Oh, that charm missing is crazy. If he dies, they get the Baron, everything is great. Instead, dead even game. Well, no Baron for either team this time around. 14-13 is the kill score, even on Drake's. What did we request? A game as close as the last one as Canyon moves forward. It's a great charm onto Delight. He gets fire kicked back as well. It's a lot of and has the ulti. That's on cooldown. It's a lot of abilities used for his ulti, but they are going to be able to turn this into a potential Baron take here. And this time it looks like, you know, Zeus, he has teleport, but they're just going to give this up. And in fact, Gen G also stopped taking the Baron. They decide not to take it. Yep, Crab is still there to provide vision for HLE, so it's a bit dangerous for Gen G to go for it, I guess. Yeah, it was quite a tense situation all around. I think if you're Gen G in this situation, you know, you want to have one more proper team fight, or at least a proper pick. I love the build here for Zeka, by the way. You know, opting to buy, even though he's pretty low eco and pretty behind in this game, the arm guard, because you're playing into the Ahri vibe, and they've gotten you already 3 times. So just buy the defensive item, because you're not the main character in this game scaling-wise. You've got Guma, who is looking at his 3rd item. You have the extra damage that's pumping out of Zeus right now, and eventually you'll get that actualizer. But right now you just need to be safe. Right now you just need to not die to these combos, and you should be able to outscale. You should be able to win the longer game. So safe buy there, even though it will significantly delay his build. Yep.
and does hit level 16 as well, 2 levels ahead of Chovy. In this moment, obviously Chovy about to ding level 15. Rod of Ages helping out really nicely here for the Rise to keep him in it. Let's have a look here at the money. 2,000 gold is the approximate lead for Gumayusi, who now has 3 items. Hex Optics feels fantastic. It's such a Senna item. It is such a Senna item. It's also a Caitlyn item, you know? Oh, yeah. He likes to shoot far, and that's what he's doing. Wow. Okay, so we'll see whether Gen G are going to sit up and notice, because I think as this game goes on, he's going to have a Không phải là big mic nhỏ đâu target mà on anh his đang chủ head động nói as nhỏ đấy. the light gets charmed up here. There's the calling out once again. I feel like I just watched this exact play happen moments ago, except the light didn't have to Nhưng press mà his đúng là ult mic nhỏ this thật. time. Cái vấn đề mic nhỏ này thì là do An đang dùng win không bản quyền. Nên là những cái setting bây giờ win 11 rồi. Mẹ nó khắm một cái là chỉnh tiếng đây này. Này, nếu các bạn nhìn này. The Vi Ahri is so powerful, so potent, and so threatening. Alo. And even though Alo, the đây. scaling is starting to really Mic to hit hay here, mic nhỏ thì Guma nó can nằm shoot ở đây. from so far away, Bây giờ has một mic flash to thì phải available. đẩy cái hình tròn này Basically, sang you're bên just phải. not messing around trying to defend Nhưng that vấn turret. đề Like, là you know what? phải là win I bản think we're quyền, just gonna còn play the tôi là long game. win chưa bản quyền nên nó không cho chỉnh. Yes, Bây they giờ have cái này a mà đẩy đến dive bomb. 100 thì Getting tôi that chỉ first cần nói turret nhỏ is thôi so các bạn. valuable for Gen Thục G mẹ because màng it nhĩ allows them luôn. to flank Alo, more with this Vi, alo, set up more đấy, stuff. thấy không? Mic ở đây này. We think we're good. We think we're in a good spot here in this game, and we actually don't need to throw this game away trying to defend a Đây để turret, giảm getting âm game. collapsed Ok, on, ok. and Vi ulted. Just let it go. Play for scaling. This is quite a measured HLE. This is a different HLE. You know, this is what I'm saying. They're showing a lot of depth in this series. They really are. Đời nó khổ lắm các bạn ạ. Nhiều khi thấy bản thân mình cũng mâu thuẫn. Trong cuộc sống này chính ra tôi cũng giống như các bạn. Rất nhiều những bạn trẻ bây giờ đều bị mắc một cái sai lầm. Tức là chúng ta hay tiêu tiền vào những thứ rất ngớ ngẩn thì lại éo tiếc. Còn những thứ lại rất thiết thực thì đôi khi lại tiếc lại đéo dùng. Nhiều khi nghĩ một cái ôi đánh nhau rồi to tôi xong rồi, rớt trận này đánh cũng hơi lủng nha, để hôn của đấy dễ quá, không có bất kỳ một cái gì cả và chết chay luôn. Tốc biến còn và hình như là có cả đồng hồ, bởi vì trước đó tôi nhớ là rất bấm đồng hồ đến mấy lần rồi. JK gục, Ruler thì đang bị truy đuổi nhưng chắc là sát thương là không đủ đâu, Cannabis không đủ sát thương. Gumayusi thì chẳng còn giọt năng lượng nào cả và đó là quét sạch dành cho Gen G. Mọi dự đoán của An ngày hôm nay thì đều dường như trở nên rất tệ. Tôi đang hy vọng là có một cái tỷ số 2-0 để cho qua cái trận này đi đến với cặp trận mới luôn. Nhưng nghe chừng là 1-1 rồi. À đấy là còn vẽ là cái mưa tên lửa, thôi thì cũng được. Mặc dù thì nhìn vào cái lượng máu mất của Duro và Ruler thì cái mưa tên lửa này gần như nó cũng chẳng có ý nghĩa gì cả. Nhưng cái quan điểm tôi nói rằng là rớt chết chay ở đấy là không đúng. Anh ta chết chưa chay lắm. Trước khi chết vẫn thở ra được một quả cơn mưa tên lửa. So Guma, even though he lived, he now doesn't have flash. He wasn't able to turn that fight to second death of the series. What the? 100% kill contribution, 9-1 and 10. Yep. Okay, well, I guess he goes up to 900 points if they win this series. Kim Cho bật nội tại tự ái. Có nội tại tự ái luôn à? Có không? Bây giờ thì Gen G đang tiến gần hơn đến với chiến thắng của mình, không phải là vì họ vừa thắng cái giao tranh vừa rồi đâu, mà tôi đang muốn nhìn vào những cái thông số nó sâu hơn. Ví dụ như là đây, các bạn nhìn này, hai con rồng đầu là HLE ăn với tỷ số là 2-0, nhưng mà sau đấy linh hồn chủ đạo của cái trận này là linh hồn rồng hóa kỹ, mà cái kiểu mà đi lên 1 hóa kỹ, 2 hóa kỹ, 3 hóa kỹ, những cái yếu tố này nó trùng nhau, nó stack lại với nhau từ 3 con rồng hóa kỹ này, nó sẽ là một cái lượng sát thương, cũng là nó sẽ là một cái nguồn sức mạnh rất là lớn để cho Gen G đánh ở giai đoạn late game này. Mà để nó có linh hồn nữa thì khó nói. Tiền chênh 5k rưỡi nó chưa bao giờ phải là một cái vấn đề lớn ở khu vực LCK. Nếu đây là một trận có team one nhá, từ đã Chovy đang bị bắt, chắc chắn là phải đầu tư phi hồ rồi. Chỉ là mất phi hồ mà thôi chứ không có nguy hiểm về mặt tính mạng cho lắm. Nhưng mà D-Line thì sao? Hôn gió trượt, D-Line có sự kích tốc, đứng dưới thì không phòng ngự kịp. Đây là lý do vì sao mà bộ 4 của HLE cần phải lùi về, vì họ không muốn mất đi cái nhà lính ở khu vực đứng dưới quá sớm. Họ muốn có một sự thoải mái về mặt kiểm soát bản đồ. Vậy nên để mất cái nhà lính này thì luôn luôn phải cắt cử người ở khu vực đứng dưới thì họ sẽ khó hơn trong những phần đánh nhau ở những khu vực lớn khác ở trên bản đồ. Cứ thử nghĩ mà xem, đánh nhau hang Baron mà lính ở đường dưới, lính to nó cứ đẩy liên tục, khó đánh lắm.
Ari mất phi hồ này. Rồi, chăn đầu đã dùng chiêu cuối rồi, quả này phải bắt thôi. Không bắt bây giờ thì không thể nào bao giờ được. 1.100 vàng, mạng shutdown của Kovi đã cúng cho vị trí của Canavi. Hai đội lật cái bàn là liên tục. Cọc băng chưa có, kích tốc là có từ Canyon, đấm qua tường tạm thời thoát được nên là cái cọc băng này không tương tác thành công. Về mặt lý thuyết, nếu như cọc băng được đưa ra đúng lúc đúng chỗ thì có thể outplay được cú đấm qua tường đó, nhưng Gumayushi lại bị bắt lẻ. Trời ơi, lượn sóng cảm xúc liên tục với hai đội tuyển ở trong game đấu này. Cứ tưởng là bách lại được rồi, cuối cùng thì cũng là công cốc. Hay. Just sudden way for this game to end. Like it looked like maybe HLE had gotten something back there. Maybe it looked like they set the trap and that was actually going to be them getting back control and the wind was out of the sails of Genji and the scaling was just going to hit. Ván này thì lỗi không phải ở Gumayushi. Cái pha di chuyển bị bắt lẻ nó không phải là vấn đề của Gumayushi, mặc dù đúng là anh ta vừa bị kiểu như là di chuyển hớ hênh và bị chết như thế, nhưng tôi nghĩ là cái sai lầm của HLE nó đến chung ở cả cái đội ngũ này luôn ở trong game đấu này. Ra tranh tổng của họ là kém hơn so với đối phương. Ván này Chovy đánh hay. Ván này Chovy carry, đéo nói nhiều. Nice try, HLE không vấn đề gì cả anh em ơi, một đều, tốt, có game 3. Thì Big Four đánh nó phải thế. Chứ Big Four đánh mà 2-0 sớm quá thì đâm lại mất vui. Chovy ván này carry nha em nhá, Mỹ Hạnh nhá. Chúc mừng Mỹ Hạnh, chúc mừng Genji. But I'm ahead. Yep. And I'm gonna do it. It's gonna be me. I'm gonna hit those charms. It's gonna be me. I'm gonna find those targets. It's gonna be me. I'm gonna take. He basically ulted on cooldown this game. He was hunting for any pick, any Alistar ults he could get. Everything that he saw, he took, and he brought them back. And I feel like we haven't had that many reminders of how boring the conversation about Chovy being the best player in the world was. Yeah, and he's playing Ahri as well. This doesn't happen all that often on Ahri in general, but yeah, Chovy just had an absolute masterclass in that game, and that's what delivers us a third one in this series. Oh my lord, we are just eating so good today, Wolf. I am ready for that third game. I need it right now. Well, we're gonna have to wait. Yeah, we're gonna go to a short 2-1 còn nguyên à? Mong là như vậy đi. For HLE, which was surprising to me considering you have Zeus and Zeka here. Counterpick can be quite strong as well as grabbing the two champions for your bottom duo, where the Space was kind of expecting that's going to be the focus in draft. Ashe Seraphine was one of the lanes I don't think they actually mentioned because it's crazy that it's still available here in this third game, but that's a really strong opportunity here for Genji to lock in both of those picks here on second pick, depending on what Kanavi grabs, because I imagine it's probably going to be a Kanavi pick first. I could imagine that also. Well, if he's going for Xin. The Ezreal camera, sorry. Once again, actually got it all the way through the last draft, but now the bot lane bans are really starting to set in, and I'm really interested in what's going to be played. I think the shout for the Ziggs Pike from the space is a really good one, because we could see some weird and wonderful stuff there towards the bottom side. I just really hope the priority on the Yunara Lulu is low. I think that lane is just not that good, personally. It hasn't been doing as well as it was a lot earlier on, but it is still a strong scaling pick. We'll see what happens as the Skarner is taken away from Canyon. I feel like that's a really cool pick given how deep we are in the jungle. Orianna or Cassiopeia, one of them is getting through, or maybe or both. That's our mid lane matchup. And I think that if you're the Orianna, you're kind of okay with it. I think you outrange the Cassio decently well. You're not really too worried about miasma. And Cassio's just going to be banned. So what is nhưng mà Chovy's nếu như mà answer first pick Ori to bây the giờ thì cái Orianna? power pick bây giờ He còn rất là definitely nhiều. has a plan. Maybe that's Đặc biệt là trong vai trò hỗ trợ nơi mà các vị tướng hỗ trợ support hợp meta bây giờ không còn nhiều. Thì bên này pick Ori, mình pick Lulu. Đấy, Lulu thì nó rất là dễ đi với cả các cái mẫu xạ thủ khác nhau. Nên là bỏ một con power pick để lấy thêm về hai con power pick khác thì nó cũng vẫn là ok thôi. But they don't have an Aurora to pair it with either. It's quite a peculiar situation as they're going to take Lulu xin giao, Lulu early Lee Sin. Canyon Lee Sin. Nhiệm vụ à? Đây. Well, that is very dangerous because Nocturne is still a thing, Genji. And also they're not getting a strong game 3 của bottom duo Chovy. here either.
I'm really surprised by this pick because I don't think HLE Esports were planning on grabbing a Lee Sin here themselves. So he didn't really take anything away. Almost feels like Gen G just want more information, as the answer may be a Galio. Still a flexible pick here in this draft, but given the Rumble is already gone and the Aurora is already gone. Không có nhiều thời gian để suy nghĩ gì cả. I was gonna say, like Rek'Sai was Kanavi's original pick back when he debuted. Chưa bao giờ có một cái nhiệm vụ thất bại nhanh như thế đúng không? Chưa bao giờ thấy một cái nhiệm vụ thất bại lại nhanh như vậy. Cày thế. And what will Zeka be locking in? Các bạn mình ơi, các bạn mình phải hiểu. Galio đi bot. Galio support các bạn mình ơi. Khó. If you want to go for a top pick, Renekton is the best bet. Nhá về. With what's left. Nhá về. So như là một thông điệp. Nhá về cho đó pick Renekton thông báo rằng là bạn đủ tuổi bạn pick các bạn về đi. Đấy, thông điệp của HANH qua là như vậy. Cassante, đấy, which we nhá expected bạn would đấy, be bạn đủ tuổi bạn pick a các bạn high về prio đâu đi. pick here in Dám this không? final game is Kiểu looking like it's going to be the answer. Lại nhiệm vụ à? The keen 100% win rate Vayne ignore all times that he didn't play this season. I don't personally, I'm not a big truster of Keen's Vayne, but what do you mean? He hasn't lost on it, Wolf. This year, in this tournament, từ nhá. Anh sẽ cố gắng để cho xong cấm chọn rồi anh mới trả lời để cho nó ăn cái kèo cho nó chắc cốp cái. Finals very iconically. I will never forget the Bane cosplay by our analyst on the desk right now. Hey, that was a long time ago, and losing to Broken Blade also a long time ago. As the Poppy going to be banned away here. That's true. I forgot about the Broken Blade game. I was like, which reference are you making? I thought you were talking about the other one. Pick your poison, my friend. Well, there's a few. They do have a lot of extra damage with this Vayne, and it is going to be a strong matchup for the Vayne early on in this game. And it does actually continue to open the door for a weird bottom lane. And both teams now looking for bottom lane champions. That's a Poppy support ban coming on in here. Yeah, I just kind of feel like the scaling up, like you need scaling damage here as Gen, but your draft can be quite fragile. Poppy tự dưng thành giá trị ở trong cái hoàn cảnh như thế này, nào là Galio, nào là Vayne, nào là Lee Sin. Tầm này mà có Poppy để mà chơi support thì nó là perfect. Right? All in, aggressive. Yep. I think someone needs to ban Pyke, otherwise a team is going to play it. Like that is what's happening this game. And there's another world where they try to play for just more scaling AP, like a Mel in the bottom lane. With it doesn't necessarily have to have the Pyke, although that's really common. Just wonder what the plans would be. If we end up with like Gen G playing Corki in this draft, I'd be very concerned. Well, they won't be because it's banned away. Well, I think you lock Pyke and then play Mel or Ziggs. I think that's something that you could definitely do here if you are Gen G. Could be an awkward composition, but we'll see what Ruler wants to lock in here. Just don't feel like there's a pick that fixes this draft here for me for Gen G. Like they already have an AD carry. That's where my head is, right? And so you just can play around Keen in late game teamfights, I guess. Let him do that consistent damage. We've seen Vayne's really go crazy in the later teamfights, especially when piloted by Keen, as there is a Rakan lock-in for Duro. Okay, well that means that Gumayushi's going to deny the Lovers duo. He could theoretically do that. Rakan Galio has been a pretty devastating combo in the past, but we haven't seen it so much recently. I mean, he's not going to be able to play Xayah Rakan, which he was probably considering here. He could just play a scaling pick, like Aphelios or Jinx. Lock the Nautilus in response. They want to see what that AD carry is first, but they can't. I got trolled again by right at first selection. I don't know why that happened to me twice today. I'm just so caught up Nautilus, on Xayah could be the choice here. They could just do that. I just feel like if you go for a scaling pick here, it solves the one thing that's missing in your comp, which is just sustained damage. And the Xayah still there, so it almost felt like they chose the Rakan because they expected this, but the Xayah still comes through, and the Xayah is the larger issue. Do we get Space Bane? Because so many times when Xayah is picked, someone will pick Kai'Sa. That is just how it goes since 2017. I mean, it's a pretty good angle for the Kai'Sa. I kind of forgot about it because it's been so fringe this year and very rarely picked up, but works out. Instead, they're looking for a potential Sivir scaling angle here. I'm just not 100% sold on this draft here for Gen G. The movement speed from the ult will be very valuable for everyone. It's actually incredibly strong here in its own right in isolation. But the Sivir is going to take so long
to be a late game threat. Zaya will also take some time before she's the really scaling, powerful, scary, deadly Zaya that Guma always seems to end up getting to. But they have so many ways to set him up, so many ways to succeed. Like the Nautilus makes this composition even more threatening, and maybe Guma just gets so many kills early to set up for success that it doesn't take as long. Yeah, I'm just so scared of Kanavi in this game. I think so much of this comes down to Canyon and how well he can actually track this Pantheon in the early stages, because Kanavi has been so incredible for HLE so far this season that he's gonna need, they're gonna need to have a bell on him. Like they just need to put a bell on him and hope that he's jangling really loud whenever he walks towards a lane. And then after level 6, he's not even gonna need to do that. I like how you envision this situation. Canyon's Lee Sin has been something that we've talked about for years. We have so many photoshops of Bald Canyon, Canyon with headband, Polar Bear with headband. Over the years, it is an iconic pick for him. Keen's Vayne, not as well known. Chobi's a good Galio player, but like this comp looks deadly here for HLE. And Zeka has been so good on the Orianna as recently as like a day ago. Let's get onto the Rift, see how it goes for game 3. All right, Hanwha fans, very loud here today. And Zeka is going to take a little bit of damage from the Winds of War, but avoids the Sonic Wave. Therefore, the Orianna is going to be just fine. This will be a difficult lane for the Galio. Top lane will be a difficult lane for the Renekton. And bottom lane will be a difficult lane for Delight and Guma if the dredge lines do not hit. Otherwise, they actually have a lot of power in this lane. They have the ward advantage here in the middle brush. Yep, sustain advantage as well for the Rakan. The Gleaming Quills are going to be helping out there. This is actually really interesting because we haven't had to adjudicate like lanes like this for quite some time. What's up with these engaged supports? Yeah, Would like going to find a... Đấy là cái cơ sở để tôi dự đoán đấy các bạn nhé. See, you miss the hooks. Sometimes you lose your health. They also lose their ward, unfortunately, as the Ricochet is doing some work, as Genji take control of this lane. We did expect that the Sivir Rakan should be a little bit more powerful. Trận này đứng trên đáng xem camera. Cameraman ơi. As this game goes trận này đứng trên đáng xem nhá. Vừa rồi thì Rớt cũng đã lao lên để làm mềm một chút. Đấy, làm mềm. Làm mềm. And Canyon, sorry, Chovy ready to land on top. Obviously, this is not one of Chovy's most flashy picks, but definitely one of his most played. The CC I mean, he did have that amazing taunt, iconically, when taunt was basically changed because of him. And when I look at this Zaya pick for Guma, I think more about Guma Yushi's ability to play Zaya and position well and have great feather callbacks and how good he is at the champion, rather than I think about like, okay, is Zaya press R equals safe? Because like sometimes that's how you look at Zaya in drafts. But for me, for Guma, I'm like, oh, there's so much more to it than that in this game. Especially it's more about securing Baron. Let's be honest. There you go. But there's so many CCs here that kind of persist and are difficult to deal with. Like at least in Sonic Wave is very difficult to Zaya R because you just kind of wait. And then you press it, right, or a kick. Very difficult to outplay. Taunts on the ground, the persisting hitbox of the Rakan ultimate, for example. Với một cái vòng rừng khít như này, này, Kanavi he's like really the only person playing Zaya. Perfect win rate, 3-0. Chắc là cái câu chuyện này nó sẽ được diễn ra sau khi ăn thua. Sau khi ăn thua dưới, Pantheon bấm B về mua tân đồ đầu tiên, bắt đầu reset lại vòng rừng trên, lên ăn xong 2 bãi nhỏ vòng rừng trên, lên trên gạch, bạch phát, kịp, first blast. One of these engaged supports, and he is going to be able to find the anchor here as Duro once again just gets a Gleaming Quill, and that is going to nullify that exchange. Still, Guma able to get that W damage off quite nicely here as he does pull back the feathers, but with the wave clear of the Sivir and the fact that Genji just get access to the wave, there's no enchanter to push them out or anything like that. Can certainly be a little bit dangerous here for HLE. I don't think they'll ever really get lane control as Kanavi's coming down. First blood của anh đây rồi. Kịch bản thì có vẻ là không giống những gì mà anh vẽ, nhưng mà biết đâu đây. Ruler hết năng lượng. Focus vào Duro. Focus vào Duro. Duro actually playing great keep away. Does absorb the anchor and then just battle dances over to Ruler. And with Canyon moving up, Genji have weathered the storm. They still hold on to a slight gold lead as well as Pantheon back Q. I think it finished off a minion instead of doing anything else. So they do clear out this wave, and HLE's little ruse is not going to come true. Yeah, they do get away. Really good play from Duro there to absorb the
hits and then rejoin Ruler, utilizing Quả đấy mà his dồn quick hết kick tất very cả mọi well thứ there. Duro, tôi nghĩ là ăn được Duro đấy. Now we reset mà things khó are bởi vì Duro slightly nó in có favor nguyên of tốc Gen G right now because chung là đó là a một large tình huống part of xuống this để is gọi because là of lấy tài nguyên Keen's thôi. insane lead with the Tôi early nghĩ game mọi thứ nó vein, hơi ngây thơ quá where you rồi. are ranged and Thật sự là incredibly không thể nào dominant, mà ăn went được for the ai trong tình huống exhaust, đấy hết á. Yep. Máu họ and nhiều, that is họ what có you nhiều do, tài so the nguyên. Renekton can't all in CV nó you. thoát đi mới có nguyên And hai phép sometimes bổ you trợ can như just thế use kia it thì to đúng là kill khó, the khó, khó. Renekton, depending on how much damage you get done. But Keen hasn't been able to get Zeus into a really threatening position because Zeus is respecting and dropping a lot of farm, as you can see here, just trying to get what he can. He's like, oh, I'll get a few of those and be happy to just otherwise not interact with you. Yep, and he's actually staying very, very competitive on experience. In the meantime, Duro making his way over. The anchor is going to get dodged. Nice grand exit there from Duro. Oh no, it's the grand entrance, heroic entrance combo game. Yeah, it is the fun one. It's great for play-by-play. I really love having the same name. I had this inkling, Atlas, like, I don't know what, you know, came over me, but I was like, I have a feeling. Designed a Splatoon character? Yeah, well, I have tried to do that in my spare time once or twice. Not really. I just wanted to run with your reference there. Okay. But I was like, this is Guma's most played champion, Xayah. Like, it feels like it has to be, right? It is. Just by one over Varus. 68 games. This will be a 69th game of Xayah. He has a 76.5%. I'm really glad we got through the last game he played Xayah unscathed. Yeah. Very happy about that one. It's all right. The taunt going to come through onto Zeka here as Chovy actually laning very nicely now that he's got a few buttons and has an old magic mantle to try and deal with this. Because we know, like, this is the prime pick that HLE got by choosing first pick, right? It's the Orianna, and it's been very dangerous. But so far, you know, Chovy doing great in this laning phase. This bottom lane was very dangerous at times for Ruler and Duro, but they get out of it. Zeus is the one who's really having the hard time here, but now he's going to have some help, potentially. Yeah, Kanavi doesn't quite have level 6 just yet. But we'll see where the Kane takes the bait. There's a Lee Sin backing very close by, actually cancels it. And this is what we were saying, put a bell on Kanavi. It looks like the bell's working. Canyon is shadowing him right now. Kane also just very aware that there's no reason to do anything else. His whole job is to make it so Zeus can't kill the minions. He doesn't have to kill Zeus. He just can't let Zeus have the minions. He kills Zeus if Zeus tries to get the minions. And Kanavi can't have level 6. Yeah, he can. Canyon hits it himself and pulls the red buff into the brushes. Now King comes over, finds the condemned stun. There's the silver bolts as well. And the exhaust is down. Zeki has to flash to get over this wall, and now King could be in a little bit of trouble. Chovy though moving in. There's the heroic entrance, gets the knock up onto Kanavi. The kickback from Canyon. As the shockwave comes in, is it going to be enough? And it is. Zeus locks down the Lee Sin. And now Keen trying to deal with this crocodile. And it ain't gonna work. A double kill, but he will go down. And Chovy getting chased down. The clockwork windup is working, and the flash needs to be used. 2 for 2 as both teams are on the board. Yeah, really even exchange here between these as we have a fight down here on the bottom side as well, going the way of Gen G, but Guma gets his ult. Yeah, let's see whether the Featherstorm is going to work out here. The flash from Gumayushi and goes backwards, but then lands on the grand entrance. Duro with the sick outplay, and Ruler going to get the passive. That's the double, and Gen G really turned it on its head and claimed down. Zeki gonna have to flash to get over this wall, and now King could be in a little bit of trouble. Chovy though moving in. There's the heroic entrance, gets the knock up onto Kanavi. The kickback from Canyon as the shockwave comes in. Is it going to be enough? And so they play through Keen here. Kanavi is not able to actually burst him down, and there's a lot of damage here coming through, but then the Renekton is like, but I'm a Renekton, and I get a lot of heals, and I also do a lot of damage. You guys stand in melee range of me. Zeus does eventually get taken out here. Another return play from Chovy, really nicely played by him, and Chovy will flash away. Down here, it's all about Guma's level 6, so you can see he's able to hit it off of this wave. And then once he does, he's like, I have an angle, as we do have a bit of a fight live, but I don't know if it's going to eventuate. So once the second wave comes over, he hits level 6, we start the replay a bit early. And then as he's hitting it, Delight's like, I have this angle to hook. I can't wait to watch Duro. Duro, so keep your eyes on Duro when Guma gets level 6 here and goes for this. So hook comes through, Guma's like, I'm going to get behind him, flash, and then Duro just predicts exactly where he's going to land and just says nope. And then Ruler just does the extra damage there. It was just a beautiful play from Duro.
Well, I watched all of the beginning of that replay. It kept trolling me. I was like, he's going to hit 6 on this wave. Oh, it's the next wave. It's the next wave. But ultimately, that was the main moment there where Duro just says, I know where you come down. Yeah, and I know when you come down as well. So Gumushi does fall in this bottom lane, and now it's a 600 gold lead for Ruler. 2.2k actually for Gen G just in general, as Ruler's able to sidestep the anchor. Still, HLE, I think they've got a lot of tools as we move towards the mid-game. I don't think they need to be, you know, worrying about what they're going to say in the losers interview after the game just yet. But it is a great start here for Gen G. And it kind of needed to be, right, with this Vayne composition. Absolutely. Canyon's moving in, though, and there is no flash on Guma. Does have his ult back up now. He has Ghost as well. Yeah, spotted on this Cảm wall. ơn like ông chuối nha. Không vấn đề gì đâu, không cần phải an ủi anh An đâu. They'll just force him out of the lane. Dragon hasn't really been a thing that we've looked at so far. 3 grubs did go over to HLE earlier on. That's what we saw in the picture-in-picture. Canyon with a pretty big farm lead over Kanavi has a large experience lead, which is what's being showcased there in that item graphic. lead. Yeah, that's a pretty good first item for the Lee Sin. And this has been more popular recently. Going for this first instead of Thunder Sky, very powerful. A lot of explosive damage early in a comp like this where you want to try to snowball things. You have the scaling Sivir, right? But you do want to get to the mid game where you can actually fight into Renekton, Pantheon, Orianna as fast as possible and set up those lanes for success, which he has done very successfully here. Although Keen kind of did a lot of his early leading on his own. Now he no longer has a lead because of that scrap where Zeus picked up 2 kills. He's still a Vayne. Even. Yeah, it's actually the rare 0 yeah. there in the It was lead column. 0 for so long as well. Often we see it tick over to like 1 or 2 like very, very quickly, but stayed 0 for quite some time. Now it's going to be Zeus clearing out the wave. King going to have to catch it. And there is a Rakan up here spotting out what's going on. Yeah, and Chovy in the area. He has ult, so they need to be careful because he could join if they do try to go for that dive. He's not in position right now, though. Justice Punch actually on top of Zeka here as Chovy gets to clean up the minion wave and do some harass damage. As HLE just moved 4 people into the top lane and look to try and get Gumushi back into a good position. Flash down once again for Zeka as Ruler just having the best time ever here in this bottom lane as Grand Entrance is going to connect onto only Zeus. Duro able to get himself out of there with the Battle Dance as well as somehow that Sonic Wave missed onto Kanavi. Ruler's gold lead is exploding while he gets free time with that turret on the bottom side, by the way. Yeah, he's getting huge. Not to mention the experience lead as well. Every wave is going just to him. Yeah. He is starting to become a big problem. He's chết full à? level up on Guma right now. HLE is trying to pull the trigger. There's the flash quickness. He chomps up 3 people. Heroic Entrance comes down, but it's interrupted. Gumushi now in so much trouble though as Keen takes him out. And now he gets to go ballistic. Double kill for the Vayne. Finds the other one as it's a triple for Keen. Zeka gets taken out as Canyon snipes him and Zeus has lost all of his friends and he just gets punched by a gargoyle. And look at Ruler just emoting by himself in the bottom lane. Might have just been that ace emote coming through Atlas as they get the 4v5. And like, look at the mini map right now. Ruler's pushing. My biggest issue is by the amazing charm here by Duro. My God, it's like everything goes incredibly well here for Gen G. Keen's doing massive damage. Then this taunt in the choke tri-brush is a triple for Gen G. Keen's doing here. Look at the mini map right now. Ruler's pushing. My biggest issue is by the amazing charm here. Tại sao con Saya lại đứng đấy? Ây da. By Duro. My God, it's like everything goes incredibly well here for Gen G. Keen's doing massive damage. Then this taunt in the choke tri-brush is a triple. Lord. They're just like in because they were like, we're losing our bottom turret. We have to do something, but Gen G just outplayed them. So guess what? They lose their bottom turret, which is first brick, and get outplayed. And it's a 5,000 gold lead at 13 minutes. And this Sivir is 1.2k of that gold lead here at 13. Like, this game may just be done. Oh, goodness me. Well, Gumushi is going to get pushed back and doesn't have his Featherstorm, does have Flash. But he cannot lane against Keen. Keen is kind of a big deal right now on 3-1-4 on the Vayne. If he had some, I don't think Guma could even try to lane into him, but he's going to have some help here, some friends now. Yeah, thankfully Delight does make his way up. And Sivir, by the way, just looking for another turret. While all this happening, so many resources given over to get Guma into a stable place in this game. Another plate goes over to the Sivir. As Canyon spotted on a ward, but Gumushi's still taking damage here. But this way, this turret
is starting to look worse for wear. HLE really did want to take that one down. As Guma does at least finish his quest. You can see Delight very, very close to finishing his as well. As Gen.G, well and truly in the driver's seat. 5,000 gold, as you mentioned before. I mean, Chovy's like, well, I'm not going bottom lane right now. I don't really have any reason to. There's no turret. I'm not going to push any further into the enemy territory where there's a Pantheon on the map. I'm instead just going to kind of see what I can do here, see if I can find anything to impact shadow both my mid and top lane, where 280 carries are farming. And Keen is just getting so much money here for free. This turret is totally safe. And finally, Zeus gets to the bottom lane, but like it doesn't matter anymore. Now Chovy's swapped over to the top side, and Keen's going to be able to go bottom. He has teleport now because role quest, so... All right, well, Canyon looking for an angle here. Let's see whether he finds it. There's the kick flash, and Zeka going to get taken down. Shockwave comes in and doesn't really do anything at all. There is the Canyon Lee Sin that we know and love. Chovy doesn't have TP, but he will fairly soon here. They need to make something happen on this bottom side play, and they need to make it happen fast, or they're just going to get punished again. And this turret is so healthy. I mean, it's a bounty on this turret, but it's going to take so long, and Chovy's getting all of that top turret right now and can TP down for the defense. Like, it's checkmate HLE Life Esports. Like, HLE Life Esports can't do anything. There is no play here. There's just nothing they can do. They are literally checkmated in this situation on the map. Well, there's a teleport that's going to come in from Zeka, as Kanavi moving over as well does have the Skyfall that can be utilized. And now Chovy is just like, well, now I'm in danger if I push further. So I'll just walk away. And we'll get the dragon on the other side of the map where I can also join with TP. Not to mention, he's got just the most tanky build for his first item and shoes. So it's just never going to be a great thing, as there's the kick flash after the smite. Smite slow, kick, post flash, everything is clean about the safeguard approach. It's just barely, he makes it look like it's basic as hell. Yeah, but I mean, we've seen the things that Canyon has done. If you watched the recent LoL Esports video about the best Lee Sin plays of all time, we all knew what play #1 was going to be when we loaded up that video. And Canyon, like, they missed even one of the best parts of the play, and it was still absurdly obvious. There's just too many of his greats, you know, we just can't let him have all the glory. So Ox and I were watching it, and we had this theory that they left it out on purpose to bait comments. Keen is going to get CC'd. Kanavi is also in a little bit of trouble here as Ruler takes him down. Keen lasted a lot longer than I was expecting, but it's actually Gumayushi, the lockdown that killed Chovy, turns up here in this bottom lane and then walks away. Basically just showing up here to make sure that Ruler can keep pushing mid, I guess. It's like, I need to take his body. He's allowed to go past, but isn't actually able to affect the play. Well, you know, you said it to me. I don't know if you said it to me on broadcast or not, but we can talk about if it wasn't. You said, even if this third game is a complete wash, this might go down as one of the best series of the year. Yeah. This third game is a complete wash, Atlas. Yeah, so we're going to have to like maybe debate whether or not this is the best series, but it has been some pretty good gameplay by Gen.G in this early game. As another one from Canyon is going to be safeguarding over to get the perfect angle, and it just feels pretty nice watching Canyon play this champion. Mustn't feel very good for Kanavi, who just had a brilliant game on the Lee Sin himself. Keen buys so much time here, and that's why Chovy is able to show up here and then prevent them from following. As oh dear. I mean, look, imagine like thinking like playing the game without like Summoner Spells or a Feather Storm. Gumayushi had absolutely zero options there. As at least Kanavi has a health bar and an Aegis, and that is going to keep him alive. I think that this game isn't about any particular failings of any HLE players. It's just the lead here has snowballed so incredibly well. I think the four-man top play was absolutely not it. Yeah, I think that is lost in the game, and sometimes you make one mistake against Gen.G, and the game is kind of I mean, there were some small things that, you know, they could have done better, like Zeka could have played safer in the mid lane when he got safeguard, flash kicked. Like, who's counting, right? But if you have the, like, if you put the zoom in on, like, Guma's flash outplay attempt, and you're like, this is why they lost the game, is because Guma went for that, or like, this is why they lost the game because Guma was away from his turn. I'm like, no, guys, I mean, this is not I think they lost the game because they lost a 4v5 when Gen.G didn't have their AD carry that was taking a turret by himself in the bottom lane. I don't think I'll see that comment in the postgame. And said AD carry is now 4-0-0 on Sivir. IE at 18 minutes?
Okay, well, I'm feeling a little worried about HLE's chances. Let's see whether Chovy feels worried about his chances here, as Canyon, thanks to the Ocean Rift, is able to keep himself out of sight. Does throw in that Sonic Wave. Is Kanavi Genji might eventually decide to let this turret go. It might be time. Much as I recently threw out a lot of cables recently myself, like it's sometimes you're like, I really was attached to that turret. So it's where we won the big thing that won the game. It was like a really big moment for me. I don't want to let it, no, just don't be a hoarder, Genji, just let it go. Yeah, bounties come in, and honestly, they've released better HDMIs, Wolf. Like, you don't need to hoard them. Like, just get the 2.1 or whatever it is. That old like knockoff AV cable I had, I don't need that. Dán ra kèo dễ để cho anh ăn nâng cấp video. DVI is a thing of the past. I threw away some DVI to display converter cable. Oh no! But what if I need that? No, yeah, what if you need to make that VGA monitor work again like you had in primary school? I'd have to open up like, you know, coupon and spend 2,500 won. I better save that. Just for some translation, ladies and gentlemen, that is about $2. It's not very muốn ngả ngốn một chút nhưng mà cái áp lực lên cái thắt lưng này rất là lớn. Bạn không nhắc thì tôi cũng cảm thấy đau lưng British, maybe it's rồi. like $1.5 quid. I don't know. How much yen is that? How about like how much in Zimbabwe does that? If there are any Zimbabweans watching, please let us know what the currency conversion. What about like South African dollars? Also not sure, as it turns out. What about yuan? It could have been a lot of value somewhere. That one I can almost translate, but from Korean to won is like that's hard. Okay. I used to be able to do it. It was about 6 times the Australian dollar back in 2010. Yeah. It turns out that for keeping my room tidy, it was worth a lot to throw them away. And Genji threw that turret away, and they didn't throw the game away with it. They have not just yet. As HLE, they are looking to try and deny Soul Point. And they have positional advantage here, but there are wards sneakily hidden around this pit. And so Genji do know what's going on. Duro in a weird flank angle, looking for Zeus as the Strybreaker does go wide. Canyon looking to try and get himself in there, and he steals away the dragon! The grand entrance is so good as the quickness charms them all up, and the kick! Oh, Canyon, you absolute gem, as Genji will slam their wallets down and really solidify their win here in Game 3. And sometimes, when the Lee Sin gets locked, I question it. I go, I don't know what this plan is, Genji. I'm not 100% sure about this draft. Cái này người đang cảm thấy nóng nhất lúc này chắc là đội hình của T1. And we did, and we saw. Vừa mới lên được cái top 2 không lâu, bây giờ là bị mất top 2 rồi. Genji thắng cái BO3 này lên top 2 rồi. He is having an amazing game. Definitely making the POM conversation a little bit murkier after Chovy's amazing RA game. I'm still going to vote for Chovy, I'm not going to lie, but insane performance here on this Lee Sin, but they have such a lead. But it's like they didn't need to steal the dragon and also demolish them in the team fight and also like clown on them as well, but like they did. Yeah. And yeah, this is like the 15-year-old competing in the 7-year-old race and then celebrating a whole lot at the end. Like, you don't need to do that. If he didn't get the dragon, we could have at least been like, thắng được là tốt rồi, thì cái đội hay không. We didn't even have that conversation. They didn't even get the dragon. They didn't get anything. This is looking very, very rough, as Kanavi is still Pantheon, so at least he's not going to get picked here, as Delight doesn't quite find the anchor. But HLE are just circling the drain. I was going to say slowly circling the drain, but it's actually starting to up the pace right now. And I don't want to say this as like, it's not any indication of HLE not being a great team here in the LCK, but what are you supposed to do now? Yeah, like, I mean, it's a 9,000 gold lead at 22 minutes. Checkmate, man. Yeah, they're into a Vayne that's 5-2 and 6. This Lee Sin is absolutely berserk right now. Chovy hasn't died, and Ruler is on 3 items, and he's Sivir. You know when you reach checkmate in chess, like that's the end of the game, you don't actually take the king. Yeah, but in League of Legends, you actually have to take the king. Yeah, so you don't really do the concede. And for some reason, like, Hanalife won't make the last move. Because Genji are like, please, let me take the Hey, they technically have time left on the clock. True. All right. Well, HLE going to do what they can. And obviously, there is always the opportunity for a mistake to be capitalized on. It is never over till it's over. This is a tenacious team. But I just don't know whether there are very many inroads outside of colossal Genji failure. But they've just been playing so well. I think Duro as well, as far as that conversation for POM, my God, his Rakan has been just insane. Like that play from Guma
was almost like one of the coolest moments you could see in his Xayah lane, right? But he just gets shut down. That top side play was a disaster, and this Vayne got online so early. The Sivir was untouched and uncontested. So many things went wrong for HLE this game. They just didn't even get to play League of Legends. Chơi. Well, now on the hunt, Ăn going to chút get trước, buffed, cứ and bình that tĩnh, is just a làm broken đúng quy inhibitor trình, turret. đúng quy Guru trình. actually taking so much damage as Keen just tumbles này away Mạnh si fit from the nhiều anchor. thế. Kanavi trying to deal Mấy with cái this cặp push in the mid BO3, lane as BO5 well gần as đây tôi làm Toby and hát Canyon online. getting some work done. Canyon hits a Nói ra cube, không phải doesn't là go back xấu in, thế and nào đâu, they'll nhưng take mà the inhibitor. lỡ mà chẳng may mà động được Zaka ăn, looking Mạnh for a little bit of an nhưng mà orb. That is a really beautiful phải little hơn animation. 50%. This is Những we're trận getting đấu to gần the đây Willy tôi Wonka. You know, I pull this one out every now and then mà còn where dính đến hai he's, online he's thì yelling, "You lose, you get nhưng mà nothing." Yoshi gặp Nicer, you know, like toàn là những vấn đề liên quan đến that's feed nhiều thôi. that's how I'm feeling when I'm watching Nhiệm vụ Zeka vào đây nhiệm vụ Mỹ Hạnh try to get something, nhiệm vụ and then đấy. Gene Wilder is telling him. Mỹ Hạnh anh nhân này nhá. I thought you were going to talk about Augustus Gloop eating the microphone. Oh, yeah. That moment, like whenever anyone mentions Willy Wonka, that's all I think about. I'm like, wow, what an iconic scene. Just sort of stands there and eats the microphone. Trophy. Well, we are. It's quite giống các bạn kia, topical trophy thôi. because we are getting close to Mọi thứ đang talking ủng about hộ those golden trophy. tickets to MSI, and Oh, yeah, Genji true. with this win here definitely still firmly in the Bắn một con Ami conversation đánh of hay being quá. one of our two teams to go. Right? KT is still like hanging on, right? coi As như là being Mỹ one of Hạnh, those, like bro, still maybe. Người ta đã You cố know, but tình, người ta ultimately we tinh have tế, three người ta teams nhả we're ra một really cái kèo thinking mềm of the tí true nữa, đúng contesters. không? Nhờ Nam Béo nhỉ? And Genji Cảm ơn are Mỹ Hạnh nhá, Nam Béo cảm ơn Mỹ demolishing Hạnh. our number one team here Nam in the Béo đang phê đấy, LCK đang right ôm now phê in đấy. this final game. And you know what's fantastic? We have already like 3 teams qualify for EWC as well. And they have all been involved in the 2 best of 3s that we've had so far in the LCK. Yes. So we will be able to watch even more of these 3 squads, including T1, as now the engage onto Chovy. Kéo As dài the double thế. taunt does come in, Delight is going to go Tâm down. ạ. Nhờn, nhờn. He does get the Feather Storm, but Duro obviously CCs the whole team. And that is going to be curtains for HLE. Zeus takes a little while Nhưng mà to ván này kill, nha, but now nếu the mà chỉ victory march nếu mà chỉ comes nói in. nguyên về ván này And không Genji, ấy, they secure the ace, rõ ràng là and cái màn they'll thể hiện secure của Canyon revenge. với Here con the Lee Sin này second thì ok time nhất ở they trong game face này, off against ở trong 5 HLE. người của Genji. HLE's first Con Lee Sin place đánh hay nhất. spot being Nhưng mà tính cả cặp challenged here BO3 by thì là Chovy. Genji in a big way, and what was a phenomenal series. But unfortunately for HLE, Lại Biosix a được một phần very như thế này weak à? final game where Genji Biosix, just stomped all Biosix, over them. Biosix, And And it feels like the Biosix. fatigue finally set in. Yeah. Right? And we do have to go back to the thing that we mentioned Thở earlier dài, on. Nam Béo thở dài. This is the 4th day in a Nam Béo row thở that dài HLE have competed on rồi. stage. And that is brutal. You know, that schedule is really, really hard. And the first 2 games, absolutely phenomenal. And it felt like something broke in game number 3. But Genji, they're the team that broke in the 3rd game against T1 in that amazing best of 3 earlier on. Vayne, Genji still undefeated, is Keen on Vayne. Genji just pushed Guma into an uncomfortable position. They wanted to try to punish the Vayne in the top side, and they made a very aggressive Anh call. đoán xem Genji thắng already nhưng mà had thắng all 2-1 the chứ không phải pieces in 2-0. place to Nhưng respond anh and vẫn cảm thấy counter ngày it. hôm nay anh And đoán sai nhiều quá. that's what this Nên là game was all about for không me muốn in nói the về cái third vấn đề đấy. one. Like games 1 and 2 were a lot Đoán about thì clutch cái đúng plays. cái sai. About in game Mà 1, cái like sai nhiều who was hơn going to thì make the không right nhắc lại cái đúng choice hơn in cả. a very even game state in a Không, người ta Supreme lại bảo League mình game. lưỡi không Genji cương kind of nhiều messed rất it up léo there. In nói the end, nào Rua cũng được. got caught a few times. Nhè. Finally, we were victorious. But then in game 2, Chovy took the game into his hands and said, I'm going to bring us back. I'm bringing us to 3. And it was a very back and forth in that second game where Genji had to really fight their way back and earn it. But game 3 was just Genji winning straight up early and blasting them in that 4v5, getting the ace, getting the Sivir Ed. And there just wasn't any game left to play after that for HLE. There certainly wasn't. And it just shows just how punishing it is to lose a 4v5, especially that early in the game, and especially against one of the best teams in the world. You just don't really find too much of an angle there. As watching Canyon on Lee Sin, always an absolute joy, even though he did die in this particular moment. And this was a pretty good beginning for HLE, even though it was a 2 for 2. The lights outplay here. This is the real, like, big win for Genji. I'll watch it 7 more times and it won't get old. I want POG back, man, because then we can give Chovy his POG and Duro his POG, you know? Canyon deserves a shout as well in this game, to be fair, but absolutely. Nó tên là Nam Béo bạn ơi, Nam Béo. They just weren't set Đây up. là Na, Zeka's late, biệt danh obviously Nam Béo. coming in because he doesn't have a Galio ult. This taunt, and look at Rui's not. He's just getting money. Như thế này cơ mà. He's getting money. And they've got their like backup AD carry anyway, who just picks up a triple kill in the top lane. And in the meantime, Cảm ơn nhá, cảm ơn bạn ạ, anh AD. by taking down an entire Cảm turret ơn bạn by vì đã tặng tôi himself. game.
It's just kind of ridiculous. Các bạn Put yêu that quý point như on vậy the thì game có as vẻ như là cái tháng này chỉ First số brick as well he gets, về which donate thì is, chắc là I mean, cũng it's không there's đến nỗi just rồi. layers on layers of how this goes Không đến nỗi poorly. nghèo tung lắm rồi, tuyệt vời đấy. Canyon, man,